Mẹ, tại sao chứ? Tại sao cha lại hãm hại ngoại tổ phụ? Tại sao cha lại muốn hại tất cả người của phủ thừa tướng? Tại sao ngay cả mẹ cha cũng không tha? Đoạn Đoạn. Noãn Noãn, mau chạy đi, đừng tin bất cứ ai. Cha của con, tổ mẫu của con, bọn họ đều muốn lấy mạng con. Mẹ ơi! Mẹ! Mẹ! Mẹ ơi! Phải, mau chạy thôi, mình phải chạy ngay. Hổ dữ không ăn thịt con. Cha muốn lấy mạng con sao? Cha, mai là sinh thần 10 tuổi của con. Cha từng hứa với con sẽ đưa Noãn Noãn ra ngoại thành, đến trang viên tắm suối nước nóng. Nói làm vậy sẽ giúp Noãn Noãn không còn yếu ớt, không còn bệnh tật. Cha còn nói sẽ đưa Noãn Noãn và mẹ đi xem trang sức của phiên bang, muốn trang điểm cho mẹ thật là xinh đẹp. Cha... Đủ rồi. Đoạn Đoạn, nếu con biết điều, ta còn tha cho con một mạng. Còn nếu con muốn gặp mẹ, vậy ta sẽ tiễn con một đoạn. Cha, con là con gái của cha mà. Có trách thì trách mẹ con là bà ta. Cha ơi, con sợ lắm. Ngoan, đừng sợ, có cha ở đây rồi. Là vì bọn họ đúng không? Quả nhiên, mọi người đều tưởng mẹ ta đã tìm được người chồng chung tình. Nhưng ai ngờ được, ông lại vì thiếp thất mà giữ thân như ngọc. Ông tỏ vẻ yêu thương ta, với nó thì vô cùng nghiêm khắc. Ta ngỡ là cha yêu thương mình, nhưng không ngờ là ông muốn bồi dưỡng nó thành tài, hay cho màn sủng thiếp diệt thê. Ta và mẹ thật quá bi thảm, nực cười. Hai bọn ta đúng là trò cười, không hơn không kém. Đoạn Đoạn. Ông câm mồm. Cuối cùng ta cũng trọng sinh rồi. Cuối cùng ta cũng trọng sinh rồi. Sau khi ta đi, đã liên kết với một hệ thống. Nó nói với ta rằng hoàn thành 5.000 nhiệm vụ thế giới thì có thể trọng sinh. Đi. Lên. Chúc mừng thân chủ hoàn thành nhiệm vụ 5.000, nhận được một viên trọng sinh đan. 5.000 thế giới song song, 5.000 nhiệm vụ.
Không ai biết được ta đã kiên trì vượt qua như thế nào. Nhưng giờ đây, mọi thứ đều xứng đáng rồi. Thần chủ xin chú ý, một khi sử dụng trọng sinh đan sẽ tự động quỷ liên kết với hệ thống. Sau khi trọng sinh, cô chỉ có thể tự mình đối mặt. Chúc thân chủ may mắn. Cảm ơn bạn. Chúc bạn mọi điều tốt đẹp. Tiểu thư, đây là thứ người thích nhất mà. Đây là lúc 5 tuổi, Cố Vũ đi chinh chiến mang về tặng ta. Vốn ngỡ là độc nhất vô nhị, đến khi nhắm mắt mới biết đây chỉ là đồ Cố Hạng Yến chọn thừa. Hỏng rồi, vớt đi thôi. Cũng được, để khi tướng quân về lại tìm cho tiểu thư cái khác. Giờ cũng không còn sớm nữa, nên sang thỉnh an lão thái thái rồi. Không đi nữa, sang chỗ mẫu thân đi. Dẫu sao tổ mẫu cũng không thích ta, ta có đến cũng chỉ làm bà thêm phiền lòng thôi. Nô tỳ trước đây khuyên tiểu thư không cần suốt ngày đi thỉnh an, tiểu thư cứ không nghe. Sao bỗng nhiên lại... Người mà, rồi sẽ phải trưởng thành thôi. Tiểu thư hiểu là tốt rồi. Năm xưa Cố Vũ vì tiền đồ chủ động xin cưới mẫu thân. Vậy mà sau khi cưới về lại trách móc bà ấy đã chia rẽ ông ta và Vu Phượng Nhi. Tận lúc mất mẹ vẫn không tin hắn lại lấy mạng mình. Kiếp này không thể để bi kịch lặp lại nữa. Việc cấp bách lúc này là phải đưa mẹ rời khỏi Cố Vũ. Tiểu thư, mặc xong rồi. Đi thôi. Đại tỷ, đúng là đã lâu không gặp. Muội muội, đại tỷ định sang chỗ tổ mẫu sao? Hôm qua tổ mẫu đã cho muội ăn điểm tâm ngon lắm luôn đó. Muội nghĩ là tỷ cũng sẽ thích, nên từ sớm đã ra đây đợi tỷ rồi. Cái mùi trà xanh chẳng lệch đi đâu được. Nếu là kiếp trước, ta nhất định sẽ nổi khùng lên, nhưng kiếp này muội muội thật tốt. Nhưng tiếc là tỷ không thèm ăn. Hôm nay ta không đến chỗ tổ mẫu, sẽ dùng bữa cùng mẫu thân. Phủ của ngoại tổ mẫu ta có một ngự trù mới đến, nên gửi cho rất nhiều món ngon. Màn thầu kim ngọc, bánh bí ngô, cháo trắng cải tuyết, cả bánh bao thịt mềm nữa. Ta không nói với muội nữa, ta phải đi ăn lúc còn nóng đây. Tạm biệt muội nha. Tỷ tỷ, muội chưa từng nếm thử món do ngự trù làm. E là sau này muội cũng không được ăn đâu. Đây là ngự trù đích thân hoàng thượng ban cho, là nhờ đại cửu cửu của ta có công lớn trong việc trị thủy. Gia đình mình chưa có bản lĩnh đó. Tỷ, sao tỷ có thể nói xấu cha như vậy? Ta có nói sai đâu. Cha chỉ là quan tứ phẩm thôi. Ai bảo ta là cháu ngoại của phủ thừa tướng chứ. Muốn ăn gì mà chẳng có. Kiếp trước, vì để tâm đến cảm xúc của cô ta mà ta hiếm khi nhắc phủ thừa tướng. Nhưng bây giờ, ta phải tận dụng lợi thế của mình, từng bước leo lên cao, dẫm cô ta xuống bùn. Tiểu thư, câm miệng. Chỉ là ý vào xuất thân tốt thôi, đắc ý gì chứ. Đi thôi, đến chỗ tổ mẫu. Noãn Noãn, sao con lại tới đây? Mẹ, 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 mẹ. Mẹ.
Mẹ. Nào, ngồi đi. Sao thế con? Chịu uất ức ở chỗ tổ mẫu sao? Mẹ, con còn chưa đến chỗ tổ mẫu nữa. Tổ mẫu không thích Noãn Noãn, sau này con không đến gặp bà ấy nữa. Ở với mẹ thôi được không? Trước đây Noãn Noãn vì muốn phu quân khen thưởng nên dành đi thỉnh an lão thái thái, sao hôm nay lại chán ghét vậy chứ? Xem ra đúng là trước bực ở chỗ lão thái thái rồi. Dĩ nhiên là được rồi. Nào, đây là điểm tâm do ngoại tổ mẫu sai người gửi đến, con nếm thử đi. Mẹ thật tốt. Mẹ à, ngày mai mình về ngoại được không? Noãn Noãn, con quên rồi sao? Cha con ghét mình đến phủ thừa tướng nhất. Nếu ông ấy biết được, nhất định sẽ không vui đâu. Quả nhiên, trong lòng mẹ giờ toàn là cha. Muốn đưa bà đi thật không dễ chút nào. Phu nhân, Phương cô tới rồi. Lão phu nhân, mời phu nhân và đại tiểu thư sang đó. Phương cô này chuyên dựa hơi tổ mẫu để làm càn, bình thường luôn nói xấu mẫu thân. Tổ mẫu không thích mẫu thân, bà ta cũng góp một nửa công lao. Lão phu nhân có việc gì không ạ? Xem ra cô cũng biết điều. Đại tiểu thư, Phương cô ở bên cạnh tổ mẫu, hẳn là chẳng thiếu tiền tiêu. Nhìn bộ y phục này xem. Y phục của Phương cô là đồ mới may hồi đầu xuân. Tổ cô, y phục của cô từ 2 năm trước rồi. Số tiền này cô hãy tự giữ lấy, may thêm vài bộ đồ đi. Đại tiểu thư, vậy chia cho Phương cô một ít đồ ăn ngoại tổ mẫu mang đến vậy. Đây là chính tay ngự trù làm đó. Người bình thường không có cơ hội nếm đâu cô. Vậy đa tạ đại tiểu thư. Lão thái thái vẫn đang đợi đó. Phu nhân và đại tiểu thư nên nhanh chút thì hơn. Noãn Noãn, sao hôm nay con lại... Mẹ, con không có ngốc. Trước kia Noãn Noãn giả khờ, cảm thấy họ không thích con là do lỗi của con. Nhưng bây giờ Noãn Noãn đã hiểu rồi. Dù con có làm thế nào, họ cũng không yêu quý con. Noãn Noãn, nhưng con không thèm. Con có mẹ, có ngoại tổ phụ ngoại tổ mẫu, có cửu cửu và cửu mẫu, còn có biểu ca nữa. Noãn Noãn là mẹ vô dụng, khiến con chịu nhiều uất ức rồi. Chỉ cần mẹ bên cạnh, Noãn Noãn chẳng sợ gì cả. Tổ mẫu vẫn đang chờ đó. Mẹ, chúng ta đi thôi. Được. Đao ngắn còn hơn đao dài. Đã đến lúc để mẹ nhìn thấu bộ mặt thật của lũ trắng này rồi. Noãn Noãn tiểu thư, con không sao chứ? Mẹ, con không sao. Sao còn chưa vào đây? Chẳng lẽ muốn cái thân già này ra quỳ lạy mới vào hả? Mẫu thân, sao muội muội lại khóc thế? Muốn cái gì cứ nói thẳng với tỷ là được, không cần cứ đến khóc với tổ mẫu. Muội muội, mấy ngày trước muội khóc là muốn cái trâm cài ngoại tổ mẫu mới tặng cho ta. 10 mấy ngày trước muội khóc là muốn cây bút lông mà tiểu biểu ca đã tặng cho ta. Tháng trước muội khóc là nhìn trúng sắp giải cửu mẫu tặng ta. Muội muội, đồ tốt của tỷ dọn về viện của muội hết rồi. Muội có khóc tỷ cũng chẳng còn gì cho đâu. Tỷ đang nói linh tinh gì vậy? Người nghịch tử. Tổ mẫu trách muội muội làm gì? Mặc dù những thứ muội ấy cướp đi đều là thứ con thích, nhưng suy cho cùng muội ấy còn nhỏ, con nhường cũng là đương nhiên. Người... Tổ mẫu, người dùng trà đi. Tổ mẫu, con không cố ý đâu. Người ngồi đi đừng giận, không tốt cho sức khỏe. Nếu không cha lại trách muội muội không biết điều. Người... Tỷ tỷ, sao tỷ theo dệt gì muội như vậy? Muội cướp đồ của tỷ khi nào chứ? Nếu chuyện này truyền ra ngoài, muội còn mặt mũi nào nữa? Tỷ tỷ, tỷ định quỷ thanh danh của muội sao?
Đây là con gái ngoan mà cô dạy đó. Noãn Noãn từ bao giờ lại mồm miệng sắc sảo như vậy? Tố cô, bên cạnh mẹ ta cũng chỉ có cô là tin tưởng được thôi. Lát nữa tới chỗ tổ mẫu, hãy giúp ta cản mẹ lại. Đừng để bà ấy nói lời nào. Mọi chuyện để ta lo. Được, đều nghe đại tiểu thư ạ. Tổ mẫu, con sai rồi. Là con hiểu lầm muội muội. Mấy cây bút lông sói, cả mấy xấp vải này nữa, không phải muội ấy cướp của con đâu. Phải không muội muội? Phải, dĩ nhiên muội không cướp của tỷ rồi. Đúng vậy. Nhưng đồ của ta đều nằm ở trong viện của muội, mà muội lại nói không hề lấy đồ của ta. Xem ra là muội muốn giúp ta trông coi đồ đạc thôi. Là ta nhỏ nhen rồi. Muội muội đúng là người tốt. Ta sẽ sai người mang đồ của ta về viện ngay đây. Muội là muội muội nên là ta chăm sóc muội mới phải. Sao có thể để muội thay ta trông coi đồ đạc được chứ? Bồ Đào, tiểu thư, nô tỳ có mặt. Mau dẫn người đi chuyển hết đồ của ta về lại viện. Tiện thể thấy ở viện của muội muội có thứ gì giá trị thì cũng mang về viện của ta luôn. Làm tỷ tỷ như ta đây phải thay muội muội bảo quản đồ đạc. Tổ mẫu, người thường dạy con phải thương yêu huynh đệ tỷ muội, phải biết nghĩ cho muội muội, chăm sóc tốt cho muội ấy. Con sẽ ghi nhớ lời dạy của tổ mẫu. Noãn Noãn, tổ mẫu con dĩ nhiên sẽ hiểu. Con ngoan, mau đứng lên. Tổ mẫu. Được rồi, lời của đại tiểu thư tuy nói không sai, nhưng vị tiểu thư cũng phải học cách quán xuyến việc nhà, không phiền đại tiểu thư bận tâm. Hơn nữa ở những phủ khác cũng không có chuyện đồ của muội muội mà lại cần tỷ tỷ trông coi hộ đâu. Phương cô nói có lý. Vậy thì dọn đồ của ta về đây hết đi. Ta lớn hơn muội muội 1 tuổi, tất nhiên không thể để muội ấy giữ đồ giúp ta được rồi. Bồ Đào, cô phải nhìn cho kỹ, không được lấy thiếu món nào đâu. Dạ, đại tiểu thư, ngươi đứng lại cho ta. Hay lắm. Phủ tướng quân này, quả nhiên là ta không còn quyền nữa. Các người nhìn xem, cả một nha hoàn nhỏ bé ta cũng chẳng sai bảo nổi. Sao nào, các người muốn bắt nạt bà già này phải không? Phương cô, đâu thì có mặt. Tìm Vũ Nhi tới đây. Dạ. Ngươi giao lệnh bài quản gia phủ tướng quân ra đây cho ta. Kể từ hôm nay do ta quản gia. Để ta xem còn ai dám không nghe lời. Mẹ gì mà mẹ? Tổ mẫu quản gia là tốt nhất rồi. Tốt gì chứ? Để một người đến chữ cũng không biết, không hiểu phép tắc kinh thành như lão thái thái quản gia, không sợ thiên hạ cười cha sao? Cái gì? Ngươi nói gì cơ? Lão thái thái ghét nhất là bị người khác nói gì xuất thân. Lực chiến đấu của tiểu thư nhỏ cũng quá mạnh rồi đó. Tỷ tỷ, sao lại nói tổ mẫu như vậy? Ta nói sự thật cả mà. Tổ mẫu đúng là người từ quê lên, còn không biết viết tên mình nữa. Người, nếu như tổ mẫu để mẫu thân con quản gia mà thấy không thoải mái, vậy hay để di nương quản gia đi. Dẫu sao thì di nương cũng giống tổ mẫu, đều là người từ quê lên, nên chắc sẽ hiểu thói quen của người hơn. Người... Sao hôm nay đều ở đây vậy? Cuối cùng cũng gặp lại rồi. Xảy ra chuyện gì sao? Phu quân, ta tức quá rồi. Nàng đã chọc giận mẹ sao? Ta đã nói bao nhiêu lần rồi, đừng chọc giận bà ấy. Bà ấy đã lớn tuổi, nàng thì hay rồi, lần nào cũng khiến bà ấy không vui. Khi nào thì nàng mới có thể giống Phượng Nhi, biết cách dỗ mẹ vui lòng đi. Cha đang nói gì vậy? Sao cha có thể bảo mẹ phải học hỏi một nô tỳ chứ? Nô tỳ gì chứ? Chuyện này... Noãn Noãn, con nói linh tinh gì vậy? Chính cha đã nói để mẹ học theo Vu Di Nương mà. Bà ta là một hạ nhân, là nô tỳ, làm gì có chuyện chủ tử học nô tỳ. Lão Sược, những cái này đều là do nàng dạy sao?
Một di nương không phải hạ nhân chẳng lẽ là chủ tử sao? Nàng nói lại lần nữa xem. Nói lại lần nữa thì sao? Phu Phượng Nhi không phải hạ nhân chẳng lẽ là Tô Mẫn Lan ta sao? Phu nhân đánh hay lắm. Mẹ, con xin lỗi. Chỉ có vậy mới khiến mẹ thấy rõ bộ mặt thật của bọn họ. Bằng lòng rời khỏi đây. Chàng dám đánh ta sao? Tô Mẫn Lan, nàng là thiên kim tướng phủ, ta rất kính trọng nàng. Ta cũng từng tin nàng là một người hiền thục. Nhưng nàng đã chê bai xuất thân của mẫu thân ta. Ta biết lấy được nàng là phúc phận của ta, nên ta mới cố gắng tốt với nàng. Nhưng mẫu thân ta là người vô tội. Phượng Nhi chăm sóc bà ấy nhiều năm, không có công lao cũng có khổ lao. Nàng xem thường cô ấy vậy sao? Vậy có phải trong lòng nàng cũng xem thường ta không? Quả nhiên vẫn giống hệt kiếp trước, đều là phường đạo đức giả. Phu quân, ta không có, Mẹ đau không? Cha đánh mẹ. Cha còn luôn bắt mẹ phải học theo hạ quân. Nhưng rõ ràng mẹ đã giao quyền quản gia lại cho di nương rồi. Vậy mà cha vẫn bắt mẹ, một chính thức phu nhân, phải học hỏi một kẻ làm thiếp. Quyền quản gia giao cho Phượng Nhi rồi sao? Tốt lắm, tốt lắm. Sao có thể chứ? Chàng ấy mong chờ mình giao quyền quản gia cho Phu Phượng Nhi. Nhưng mình mới là chính thê của chàng mà. Mẹ, ngoại tổ mẫu đã nói rồi, đây gọi là sủng thiếp diệt thê. Chúng ta đến chỗ ngoại tổ mẫu đi, người sẽ thương mẹ mà. Cha không thích chúng ta, con cũng chẳng thèm thích cha nữa. Cha chưa từng đánh di nương, vậy mà lại nỡ đánh mẹ. Mau mà bắt nó câm miệng cho ta. Sủng thiếp diệt thê truyền ra ngoài thì còn ra thể thống gì nữa. Thánh thượng đương triều là người coi trọng tôn ti đức thứ. Noãn Noãn, đừng nói nữa, cha sai rồi. Noãn Noãn ngoan, hay là thế này, cha xin lỗi mẹ con thấy được không? Ngoại tổ mẫu nói rồi, gặp vấn đề phải giải quyết tận gốc. Lại là phủ thừa tướng đó. Xem ra 1 tháng về nhà ngoại một lần cũng là nhiều rồi. Noãn Noãn, ngoại tổ mẫu nói tất nhiên là đúng rồi. Nếu lần này nguyên nhân khiến cha và mẹ cãi nhau là Vu Di Nương, vậy chi bằng cha hưu bà ta đi. Tỷ tỷ nói linh tinh gì thế? Vu Di Nương có làm gì sai đâu, dựa vào gì mà đòi cha bỏ bà ấy? Dù tỷ là đích nữ cũng không thể ép người như vậy. Hơn nữa chuyện hậu viện của cha, làm gì đến lượt tỷ lên tiếng hả? Cha ơi! Con là đích nữ của cố phủ, Di Nương có điểm nào không tốt với con mà con nhất quyết không dung thứ. Còn nữa, những lời này rốt cuộc là ai đã dạy con hả? Cha cứ như vậy, chưa phân rõ trắng đen mà trách Noãn Noãn sao? Còn cả muội muội nữa, đây là thái độ của muội đối với đích tỷ mình sao? Con làm cha không vui là con bất hiếu. Con sẵn sàng chịu phạt, nhưng muội muội vô lễ với bề trên, cha có phạt muội ấy không? Cha sẽ luôn công bằng, đúng không ạ? Cha ơi! Tại sao hôm nay Noãn Noãn lại lạ lùng vậy chứ? Thưa cha, cha chắc chắn là không muốn phạt Noãn Noãn đâu. Nếu đã như vậy thì con cũng không phạt muội ấy nữa. Muội đứng lên đi. Cha ơi, tỷ tỷ muốn đuổi Di Nương, cha cũng đồng ý sao? Nói linh tinh, Di Nương không phạm lỗi, tại sao phải đuổi? Mẫn Lan, rốt cuộc nàng đã nói gì với Noãn Noãn hả? Ta không có, cha lại trách móc mẹ làm gì? Con nói sai gì sao? Lẽ nào mỗi lần cha và mẹ cãi nhau không phải đều do vị Vu Di Nương à? Tiểu Cửu từng nói, khi cưới mẹ cha đã từng thề trong lòng chỉ có mình mẹ thôi, sao giờ lại có thêm Vu Di Nương nữa? Cha thường dạy chúng con làm người phải giữ chữ tín, nhưng cách làm của cha là giữ chữ tín sao? Con lại nói gì thế? Phu quân, Noãn Noãn còn nhỏ chưa hiểu chuyện, là lỗi của ta. Con nói sai rồi sao? Đủ rồi. Vu Di Nương là ta đồng ý nạp. Nhìn các nhà quan trong kinh thành, có ai mà không 5 thê 7 thiếp? Con trai ta có 1 thê 1 thiếp đã là quá nể tình phủ thừa tướng rồi. Bản thân không sinh được con trai, chẳng lẽ còn muốn con trai ta tuyệt tự sao?
Tiểu thư, mẹ. Tổ mẫu quên rồi hay sao? Con vẫn còn một đệ đệ nữa, nhưng đệ ấy bị tổ mẫu hại rồi. Mỗi đêm con đều nghe thấy tiếng đệ ấy khóc bên tai mình. Tổ mẫu, giữa đêm mộng ảo, người từng thấy hối hận chưa? Ăn nói sằng bậy. Cô Noãn Noãn, con nói nhảm gì vậy? Là nàng, đây là đứa trẻ mà nàng dạy đó. Tiểu thư, mẹ. Hôm nay chàng đánh ta đến mấy lần? Trong lòng chàng còn ta không? Con gái hư. Là tại mẹ. Nàng nhìn xem nàng dạy Noãn Noãn thành cái dạng này không đáng đánh sao? Những gì con bé nói có chỗ nào sai không? Ngày đó ở phủ thừa tướng, chàng đã hứa thế nào với cha và huynh trưởng của ta? Chẳng lẽ chàng đã quên sạch rồi sao? Tốt, quả nhiên là do nàng dạy. Hôm nay ta phải cho nàng biết thế nào là đạo làm thê. Cố tướng quân, người ức hiếp muội muội ta như vậy là coi phủ thừa tướng không còn ngay sao? Đại cửu, nhị cửu, cuối cùng hai người cũng đến rồi. Nếu chậm chút nữa, con và mẹ sẽ bị ép cho mất mạng đó. Lát nữa cô tìm cơ hội tới phủ thừa tướng. Noãn Noãn đừng sợ. Đại cửu đây rồi. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Cha vì vô di nương mà đánh mẹ, còn bắt mẹ phải giao lệnh bài quản gia cho bà ta nữa. Nhị ca. Noãn Noãn, con đang nói bậy bạ gì vậy? Cố tướng quân oai phong quá nhỉ. Bọn ta chỉ có một muội muội, luôn nâng niu như bảo bối, đến sợi tóc cũng không nỡ chạm vào. Sao thứ cố phủ của ngươi lại bị đối xử tệ thế này? Là hiểu lầm thôi. Hiểu lầm. Đại cửu, nhị cửu, cha không thích chúng con. Mình mau về phủ thừa tướng thôi. Noãn Noãn, con nói nhiều cũng vô ích. Nếu cố phủ không thể bao dung muội ấy và Noãn Noãn thì cũng không cần thiết ở lại nữa. Đi thôi, theo đại ca và nhị ca về nhà. Đại ca, muội, mẹ ơi, con muốn ngoại tổ mẫu, cả Tố cô nữa. Chúng ta về phủ thừa tướng đi. Mẫn Lan, Nếu cha đã không thích chúng con thì chúng con sẽ không ở lại phủ tướng quân này nữa, sẽ về phủ thừa tướng. Noãn Noãn con, sao nào? Cố tướng quân định ngăn cản sao? Không, không dám. Không dám. Vũ Nhi, chuyện này... Nào, cẩn thận. Ân oán giữa chúng ta mới bắt đầu thôi. Cha. Cửu cửu, chút nữa chúng ta đỡ mẹ về phòng nghỉ ngơi trước đi, tránh để ngoại tổ phụ và ngoại tổ mẫu thấy mẹ đau lòng thế này. Noãn Noãn nói đúng. Muốn phục thù, chỉ dựa vào mình ta là không đủ, nhất định phải nhận được sự ủng hộ từ phủ thừa tướng. Tổ cô, lát nữa ngoại tổ mẫu có hỏi gì, cô cứ nói hết nha. Tiểu thư, bình thường phu nhân không cho nhiều lời, còn không nói, mẹ ta sẽ bị họ ép cho mất mạng. Mọi người vẫn còn sống,
Thật tốt. Sao Noãn Noãn nhà ta lại khóc rồi? Ai bắt nạt con vậy? Lại đây nào. Mau lại đây giết ngoại tổ mẫu, nào. Ngoại tổ mẫu, Noãn Nhi nhớ người lắm. Trước đây tôi con bé cũng thân thiết với ta, nhưng không giống bây giờ. Có chuyện gì vậy chứ? Noãn Noãn, ngoại tổ mẫu cũng nhớ con ngoan. Chịu uất ức gì, kể cho ngoại tổ mẫu nghe đi. Về tới phủ thừa tướng rồi, không ai dám bắt nạt con nữa đâu. Ngoại tổ mẫu, mẹ con sống ở nơi đó chẳng tốt chút nào cả. Tổ mẫu ức hiếp mẹ, cha không giúp mẹ, còn đánh mẹ nữa. Cái gì? Ngoại tổ mẫu, con không muốn về nhà. Con cũng không muốn mẹ về đó nữa. Nơi đó căn bản là không chào đón chúng con. Hóa ra mấy đứa đều đang lừa bà già này. Lão thái thái, tiểu thư nhỏ những năm qua sống khổ lắm. Người nói có thật không? Thật cả, lão thái thái. Nếu không phải tiểu thư và tiểu thư nhỏ không cho nô tỳ nói, thì nô tỳ cũng không dám nói. Nay tiểu thư nhỏ đã lên tiếng rồi, nên nô tỳ mới dám nói ra toàn bộ uất ức trong lòng. Cố gia bọn họ ức hiếp người quá đáng. Lan Nhi đâu? Mau gọi Lan Nhi đến đây cho ta. Ngoại tổ mẫu, đừng có gọi mẹ. Hãy để mẹ được nghỉ ngơi. Vì sao chứ? Vì mẹ yêu cha. Đúng vậy mẹ, Noãn Noãn nói đúng đó. Lúc này trong lòng tiểu muội toàn là hình bóng kẻ vô ơn kia. E là... Ngoại tổ phụ, người đừng đau lòng nữa. Ngoại tổ mẫu đã dạy, lấy đạo của người trả lại cho người. Nếu họ đã bắt nạt con và mẹ như thế, thì con nhất định phải trả lại. Ngoại tổ phụ, người có thể chống lưng cho con không? Con muốn báo thù. Phủ thừa tướng hậu thuẫn cho con được không? Noãn Noãn mới 8 tuổi mà nói ra được những lời này. Có thể thấy con bé ở Cố phủ đã phải chịu bao nhiêu tủi nhục. Cả tiểu muội nữa, sao muội ấy bên vực hắn thế chứ? Cha, đại ca, không thể cứ vậy mà bỏ qua được. Cố Vũ thật sự tưởng Tô gia dễ ức hiếp sao? Đứa trẻ ngoan, những năm qua con và mẹ đã chịu thiệt thòi rồi. Sống lại một đời, mình không hề đơn độc chiến đấu. Mình còn có người thân thật tốt. Cũng trách chúng ta thuở ấy nhìn người không chuẩn, cứ ngỡ hắn nhận ân huệ từ phủ thừa tướng, còn chủ động đến xin hỏi cưới Lan Nhi, thì sẽ đối xử tốt với nó. Không ngờ rằng... Giờ nói những lời này cũng vô dụng. Lẽ nào mẹ định để tiểu muội quay lại hang sói đó sao? Tất nhiên là không thể cứ thế bỏ qua. Hòa ly được không ạ? Ngoại tổ phụ, ngoại tổ mẫu, có thể để mẹ hòa ly không ạ? Nhà đầu ngốc, không được nói bừa đâu. Sao có thể tùy tiện hòa ly chứ? Vì sao không thể ạ? Noãn Noãn, con không biết đâu. Năm xưa cha con trên chiến trường đã cứu ngoại tổ phụ một mạng, cũng tính là ân nhân của phủ thừa tướng. Chưa kể mẹ con lại đối với cha con như thế, bọn ta cũng không thể ép bọn họ hòa ly. Hóa ra còn có chuyện này. Nhưng đích nữ của phủ thừa tướng không thể bị bắt nạt như vậy được. Cha, con thấy chuyện tiến cử Cố Vũ đảm nhiệm chức vụ binh bộ thị lang tạm thời gác lại đã. Còn về tiểu muội, mẹ, người dò hỏi muội ấy trước đã. Quả nhiên, từ khi sinh ra ta đã trúng độc. Nhiều độc tố thế này, e là không sống nổi 1 năm. May là ta đã trải qua 5.000 thế giới, học được y thuật. Chút độc này chẳng đáng là gì. Noãn Noãn, con không biết đâu. Năm đó cha con trên chiến trường đã cứu ngoại tổ phụ một mạng, cũng tính là ân nhân của phủ thừa tướng. Ngoại tổ phụ và các cửu cửu đều yếu lòng, chỉ dựa vào họ thì không đủ, phải tìm thêm trợ giúp thôi. Việc cấp bách nhất là phải khuyên mẹ hòa ly, nếu không bi kịch sẽ lặp lại.
Mẹ đừng nghe A Noãn nói bừa. Phu quân rất tốt với con mà. Con thật là, sao mẹ lại phải mở mắt nói dối như vậy? A Noãn, ai dạy con những lời này? Sao con lại nói linh tinh như thế? Mẹ, trước đây mẹ thường dạy con làm người phải giữ chữ tín. Thế nhưng mẹ à, tại sao mẹ lại lừa ngoại tổ mẫu và hai cửu mẫu? Mẹ không có. Gì mà không có? Lẽ nào mỗi lần mẹ cãi nhau với cha không phải điều gì Vu Di Nương à? Mỗi lần bà ta vu oan giáng họa là cha không phân trắng đen, bắt mẹ xin lỗi cơ mà. Mỗi lần con phạm lỗi, cha đều sẽ bảo vệ con. Mà mỗi lần Cố Hạn Yến phạm lỗi, ông ấy đều sẽ phê bình nghiêm khắc. Đó là vì cha con thương con mà A Noãn, không nỡ trách mắng con. Mẹ đừng tự lừa dối mình nữa. Ghét cho ngọt cho bùi, mẹ không hiểu sao? Noãn Noãn của ta, sao họ lại dám đối xử với Noãn Noãn như thế? Thân là đích nữ, cầm kỳ thi họa không bằng thứ nữ. Cha đúng là độc ác quá đi. Mẹ, trong lòng cha chỉ có mình Vu Di Nương thôi, đâu còn chỗ cho chính thất như mẹ. Mẹ tỉnh lại đi. Mẹ ra ngoài nghe thử xem. Mọi người chỉ biết tiểu thư Cố Hạn Yến của Cố phủ, làm gì biết Cố Noãn Noãn con chứ. Hay đúng hơn là dưới sự dẫn dắt của cha, chắc mọi người đều tưởng Cố Hạn Yến mới là con gái Cố phủ. Không, không phải vậy đâu. Hai cửu mẫu thường giao thiệp bên ngoài, chắc chắn biết đúng không ạ? Mẫu Lan, trước đây tỷ từng nhắc muội rồi, nhưng muội chưa từng để tâm. Phải đó, tỷ và đại tẩu chỉ có bấy nhiêu lời, cho dù bọn ta có giải thích thì cũng giải thích được ít thôi. Nhưng mà mẹ, không có nhưng mà. Mẹ muốn về phủ tướng quân, vậy mẹ cứ về đi. Noãn Noãn muốn ở lại phủ thừa tướng. Ngoại tổ phụ, ngoại tổ mẫu, các cửu cửu và cửu mẫu đều tốt với con. Con ở đây vui hơn nhiều so với phủ tướng quân. Cho dù ở đây lâu dài, hai cửu cửu cũng không chê con. Đúng không ạ? Đúng thế. Đứa trẻ ngốc, con là con gái ruột của chúng ta, sao lại chê con được chứ? Lan Nhi, nếu con muốn đi thì cứ đi, nhưng Noãn Noãn phải ở lại đây. Mẫu thân, không được nhắc lại chuyện này. Con đi đi. Noãn Noãn, con nói ta nghe, con đang nghĩ gì thế? Mẹ là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ, vậy thì để mẹ nếm chút đau khổ đi. Dù sao phủ thừa tướng vẫn luôn là đường lui của mẹ. Noãn Noãn con, ngoại tổ mẫu thương mẹ, không nỡ để mẹ chịu khổ. Nhưng trên đời này vẫn cần để mẹ tự mình trải nghiệm. Nếu như bọn họ muốn làm hại mẹ thì cũng phải kiêng dè phủ thừa tướng. Đứa trẻ ngốc. Nếu mẹ con hiểu chuyện bằng con thì đâu có rơi vào tình cảnh này. Được rồi, sớm muộn gì muội ấy cũng sẽ hiểu thôi. Noãn Noãn cứ ở trong nhà mãi cũng không ổn lắm. Ngày mai cùng các cửu mẫu lên chùa cho khuây khỏa nha. Dạ. Nào Noãn Noãn, để cửu mẫu bế con. Cửu mẫu, con tự xuống được ạ? Ta thích bế con mà, lại đây. Chậm thôi. Đi. Cửu mẫu là Vu Di Nương. Tiểu thiếp thời nay phô trương thế sao? Ta thực sự muốn xem thử là ai cho ả lá gan này ngông cuồng như vậy, xem ta xử lý ả thế nào. Cửu mẫu, đừng vội, chúng ta đợi thêm một lát. Thái phi nương nương giá đáo.
Là Nhàn Vương điện hạ, cả Thái Phi nương nương nữa. Vương gia và Thái Phi chẳng phải ở ngoại ô tịnh dưỡng à? Sao đột ngột trở về thế? Nghe nói lần này bệ hạ muốn tuyển phi cho Nhàn Vương. Tuy ngài ấy có thân phận cao quý, chỉ e là đôi chân đó. Kiếp trước Mộc Dung Vân là một nhân vật tàn nhẫn, kẻ bắt nạt hắn đều không còn nữa rồi. Là chỗ dựa rất xứng đáng để ta bám lấy. Cửu mẫu, con có cách rồi. Con định làm gì vậy? Phải nói cho ta biết, ta có thể giúp con. Con không được dấn thân vào nguy hiểm, vì bọn họ không đáng đâu. Cửu mẫu yên tâm đi, sẽ không đâu. Lát nữa người cứ xem kịch hay là được. Cầu mong chư vị thần Phật phù hộ, cho Vân Nhi nhà ta sớm ngày bình phục, tìm được mối lương duyên tốt, sớm sinh hạ tôn nhi cho ta. Mẫu phi, năm nay con mới 16 tuổi. Chuyện này hơi sớm quá đó. Sớm gì mà sớm, hoàng huynh của con đã có mấy đứa con rồi. Đệ tử Cố Noãn Noãn cầu xin Bồ Tát giúp cha mẹ con không cãi nhau nữa. Thật là một đứa trẻ đáng thương. Thế nhưng Cố Noãn Noãn chẳng lẽ là con của Cố gia? Khởi bẩm Thái Phi, có vẻ là Cố gia mà đích nữ phủ thừa tướng đã gả vào. Cha thích Phu Di Nương nên lúc nào cũng nghĩ mẹ ức hiếp bà ta. Nhưng mỗi ngày mẹ đều ở trong viện của mình, chưa tranh cãi với bà ta bao giờ. Phu Di Nương tự ngã lại trách mẹ. Mỗi lần cha tới, bà ấy đều khóc. Mẹ không hề ức hiếp bà ta, nhưng cha không tin con, cũng không tin mẹ. Ông ấy chỉ tốt với Phu Di Nương thôi. Hừ, dưới bầu trời này lại có người cha như thế sao? Noãn Noãn rất thích cha, muốn nói chuyện với ông ấy. Phu Di Nương cũng cho con trái cây. Con nghĩ bà ta là người tốt, nhưng sau khi cha đi, bà ta chẳng ngó đến con nữa. Bồ Tát, con làm sai chuyện gì rồi sao? Hôm qua cha đánh mẹ là vì mẹ không chịu đưa lệnh bài quản gia cho Phu Di Nương. Giờ mẹ ở nhà ngoại tổ mẫu, mẹ đang rất đau lòng. Đợi thêm chút đi. Đây chẳng phải là Noãn Noãn sao? Sao lại ở đây một mình vậy? Noãn Noãn thỉnh an Di Nương. Đây là Vu Di Nương của Cố phủ. Đất nữ thỉnh an Di Nương. Đây là thái độ mà Di Nương nên có sao? Chắc là được Cố đại nhân nuông chiều, nên coi trời bằng dung. Noãn Noãn theo ta về nhà đi. Cha con đang nhớ con lắm. Con thật là sao cãi nhau với cha mình vậy? Mẹ con cũng đến đúng không? Phu Di Nương, mẹ con không có ở đây. Ồ, con tới đây một mình sao? Phu Di Nương, khi nào cha mới tới phủ thừa tướng đón mẹ về nhà vậy? Nói lung tung gì vậy Noãn Noãn? Sao cha con phải đón cô ta về chứ? Mẹ con là người đã làm sai mà. Đứa trẻ này nói đúng. Vu Di Nương này đúng là nữ nhân độc ác. Trước mặt một kiểu, sau lưng một kiểu. Mẹ con không sai. Cha vì muốn đưa lệnh bài quản gia cho người mà đánh mẹ con. Rõ ràng là lỗi của cha. Cả Cố phủ này là của cha con. Ông ấy muốn sắp xếp thế nào thì sắp xếp thế đó. Chúng ta đều phải nghe theo. Hiểu chưa? Vậy tại sao những nhà khác đều là chính thức phu nhân quản gia, mà nhà chúng ta lại để Di Nương quản gia chứ? Dĩ nhiên là bởi vì ả tiện nhân sinh ra ngươi là kẻ vô dụng, không quản nổi cái nhà này. Không thể nhịn thêm nữa. Đây là hạ nhân nhà ai mà còn quyền thế hơn cả chính thức?
Nào, đứng lên. Đứa trẻ ngoan, đừng sợ nha. Đây là ai vậy? Phu nhân, đây là Thái Phi nương nương, mẫu phi của Nhàn Vương điện hạ. Thiếp thân tham kiến Thái Phi nương nương. Một phu thị chỉ là một kẻ hầu, dám để chủ tử hành lễ với ngươi sao? Thái Phi nương nương chê cười rồi. Noãn Noãn thân thiết với thần, thần là trưởng bối, dĩ nhiên là phải kính trọng. Con thấy đúng không, Noãn Noãn? Nô tỳ của ngươi vừa nãy không nói như vậy đâu. Đường Đường là đích nữ của cố gia, mạng của nó lại không quan trọng bằng mạng của một di nương sao? Là thần dạy bảo không nghiêm, còn không mau xin lỗi đại tiểu thư đi. Đại tiểu thư, là nô tỳ sai rồi, là nô tỳ lỡ lời nói bậy, đều là lỗi của nô tài. Di nương, mama, đều là lỗi của Noãn Noãn. Con không nên xuất hiện trước mặt mọi người, là con làm mọi người tức giận rồi. Chuyện gì thế? Chuyện gì vậy? Xin mọi người đừng nói cha biết. Nếu cha biết được, cha sẽ mắng con mất. Chuyện này là sao vậy? Không biết nữa. Đây là con nhà ai vậy? Trông xinh xắn quá. Đúng vậy, ta nghe thấy từ di nương là thứ nữ sao? Thái Phi nương nương ở đây, các ngươi chớ có làm ồn. Bái kiến Thái Phi nương nương. Thái Phi nương nương, thần vừa nghe trong miếu này có tiếng trẻ con khóc. Xảy ra chuyện gì sao? Các vị, hai người này lần lượt là di nương của cố phủ và đích nữ. Di nương này là phận thê thiếp, nhưng lại cướp quyền quản gia của chính thất. Vừa nãy còn nhục mạ đích nữ, còn tuyên bố rằng mạng sống của đích nữ cố gia còn không quan trọng bằng tính mạng của một di nương. Cái gì? Một thiếp thất dám cưỡi đầu cưỡi cổ đương gia chủ mẫu sao? Hay cho mạng sủng thiếp diệt thê. Cố phủ này thật nực cười. Còn dám làm nhục đích nữ sao? Một nô tỳ, đến móng tay của đích nữ cũng chẳng so bì nổi. Đại tiểu thư, không phải như thế đâu. Ta không hề bắt nạt con. Con mau nói với họ đi. Nếu ngươi không nói, đến lúc cha nổi giận, ta cũng không bảo vệ nổi đâu. Nếu con không nói, di nương sẽ bảo cha đánh con sao? Con nói ngay đây, con nói ngay đây. Cầu xin người đừng nói với cha. Không phải, các chị, di nương không hề bắt nạt con đâu. Là con không hiểu chuyện, đã làm bà ấy tức giận. Thái Phi nương nương, con xin lỗi. Di nương không bắt nạt con, chắc chắn là người nhìn nhầm rồi. Người đừng hiểu lầm bà ấy. Di nương, nói thế này được chưa ạ? Ngươi, Vu di nương, ngươi dám đe dọa đích nữ trước mặt bổn cung, hay cho một di nương, hay cho kẻ sủng thiếp diệt thê. Tiện tỳ bất chấp luân thường đạo lý, đương kim thánh thượng luôn đặt lễ nghi liêm sĩ lên hàng đầu. Chuyện này đến tai bệ hạ, để xem cố phủ làm thế nào. Phu nhân, mau đỡ phu nhân xuống. Noãn Noãn, Noãn Noãn. Cửu mẫu, Noãn Noãn đừng sợ, có cửu mẫu ở đây rồi. Thiếp thân tham kiến Thái Phi nương nương. Hôm nay đa tạ Thái Phi đã ra tay trượng nghĩa, để người chê cười rồi. Đứa trẻ này đáng thương. Đây là việc ta nên làm. Con ngoan, đừng sợ. Ta sẽ đòi lại công bằng cho con. Đi, về cung diện kiến bệ hạ. Dạ. Con bé ngốc. Đại cửu mẫu, Noãn Noãn không ngốc. Người xem, Vu di nương đã tức ngất luôn kìa. Con còn khiến cả kinh thành đều biết cha sủng thiếp diệt thê, còn cáo ngự trạng nữa. Cái đồ lanh lợi này. Mẹ con mà thông minh được vậy thì cũng chẳng đến mức thành ra như bây giờ. Được rồi, không nói nữa. Hai bọn ta chuẩn bị đồ ăn cho con rồi. Đêm nay chúng ta ở lại đây, ngày mai hãy đi nha. Dạ. Đi. Thú vị. Một tiểu nha đầu dám coi ta và mẫu phi là quân cờ sao?
Điện hạ, ngài dặn điều tra mật thám hung nô có tin tức rồi à? Phái Tề phủ vệ lên đường cùng bổn vương. Rõ. Đôi chân đã phế rồi, còn thích gây rối như vậy. Nửa đêm còn ra ngoài, khác nào tự tìm Diêm Vương. Xin cô hãy cứu chủ tử nhà ta. Hết cứu rồi. Nhưng nhìn cũng đẹp đó. Tỉnh đi. Tỉnh đi. Là cô? Ngài muốn lấy vợ không? Đã nhìn rõ chưa? Ngài phải nhìn kỹ mặt ta đó. Ta là người cứu ngài, biết chưa hả? Ta đưa ngài về trước. Nhớ tới phủ thừa tướng cầu thân nha. Phủ thừa tướng? Ngoại tổ phụ ta là thừa tướng đương triều. Cha ta là Cố Vũ, còn ta là Cố Noãn Noãn. Lúc đến cầu thân, đừng tìm nhầm người đó nha. Đến rồi. Được rồi. Nhớ sang cầu thân đó. Cố Noãn Noãn. Dương gia. Dương gia. Không sao. Đi điều tra Cố Noãn Noãn. Rõ. Cố Vũ, ngươi còn gì để nói nữa? Hoàng thượng, thần không có. Thần bị quan mà. Quan à? Lão Thái Phi đích thân tìm trẫm kiện cáo. Cả kinh thành đều biết. Bản tấu ngự sử đại đệ lên, sắp xếp đầy bàn của trẫm rồi. Ai cũng biết ngươi Cố Vũ sủng thiếp diệt thê, mà còn dám kêu quan hả? Thần uổng công trước đây Tô thừa tướng còn tiến cử ngươi làm binh bộ thị lang. Thừa tướng, về chuyện này Khanh định giải thích thế nào? Nhạc phụ đại nhân, tiến cử Cố Vũ vào chức binh bộ thị lang là lão thần hồ đồ, xin bệ hạ thu hồi mệnh lệnh. Lão thần không biết đã đắc tội với Cố tướng quân lúc nào. Mẫn lan của thần lại chịu đối xử như thế ở Cố gia. Cầu bệ hạ làm chủ cho lão thần. Xin bệ hạ thu hồi mệnh lệnh, làm chủ cho xá muội. Chuyện nhà lo không xong, sao lo được việc bá tánh, khiến võ tướng quân Cố Vũ sủng thiếp diệt thê. Kể từ hôm nay, bãi bỏ chức vụ binh bộ thị lang, phạt bổng lộc nửa năm
về phủ tự hối lỗi, nếu còn lần sau nghiêm trị không tha. Nhạc phụ đại nhân, nhạc phụ đại nhân, xin người khai ân giúp con trễ cầu tình. Bây giờ mới biết sợ. Khi giúp thiếp thất và thứ nữ ức hiếp muội muội ta và Noãn Noãn, sao không biết sai hả? Là con trễ nhất thời mê muội, con nhất định sẽ sửa đổi. Sau này con sẽ đối xử tốt với Noãn Noãn và Mẫn Lan. Nhạc phụ đại nhân, người đã quên rồi sao? Năm xưa người bị dây hãm nơi xa trường, là người con trễ này đã liều mạng cứu người ra ngoài. Ta đương nhiên là nhớ. Được rồi, chỉ cần ngươi xin được Mẫn Lan tha thứ, cam đoan sau này đối xử tốt với họ, ta sẽ tìm bệ hạ cầu tình giúp ngươi, giữ cho ngươi chức binh bộ thị lang. Đa tạ nhạc phụ đại nhân. Phủ thừa tướng Tô Mẫn Lan, nỗi nhục hôm nay ta sẽ bắt các ngươi trả lại gấp trăm. Ông chủ, gói hết lại cho ta đi. Được, cố tiểu thư chờ chút nha. Sao muội mua nhiều vậy? Ở nhà còn tỷ tỷ nữa. Nếu muội không mua cho tỷ ấy, chắc chắn tỷ ấy sẽ... Thôi, không nói nữa. Dù sao tiền muội dành dụm cũng đủ mà. Muội đó thật tốt bụng quá. Rõ ràng là tiền tiết kiệm của mình. Mấy ngày nữa là sinh thần rồi. Muội mới tới đây mua ít vải vóc để may bộ đồ mới. Tỷ tỷ của muội thật là quá đáng. Tỷ đừng nói nữa. Người khác nghe thấy thì không hay đâu. Không hổ là thứ nữ do thiếp thất sinh ra, ghê tởm giống y hệt mẹ nó vậy. Đại cửu mẫu, người là bề trên, không thể tính toán với vãn bối. Noãn Noãn nói đúng đó. Đại tẩu, nếu lúc này xông vào đó, chỉ khiến họ nghĩ rằng chúng ta bắt nạt nha đầu đó thôi. Chẳng lẽ để cho bọn nó tự ý bôi nhọ Noãn Noãn sao? Con đi xả giận giúp đại cửu mẫu. Tối nay mua vịt quay cho con ăn nha. Nhị muội muội. Thôi rồi, tỷ tỷ đến rồi. Muội đang chọn vải ở đây sao? Sao nào, thấy muội muội mua đồ mà lại mặc giày đi theo à? Lần đầu tiên ta thấy tỷ tỷ dành đồ muội muội đó. Đây là đại tiểu thư Cố Vũ à? Trông cũng xinh đẹp đó, nhưng sao có vẻ hẹp hòi như thế? Đúng thế còn gì, Cố Vũ cũng chỉ có một thê một thiếp. Lẽ nào Cố phu nhân đó không thể bao dung cho một thiếp sao? Vị này là Dương tỷ tỷ của phủ Kinh Triệu Doãn nhỉ? Tỷ hiểu lầm rồi. Hôm nay ta đến đây là muốn mua y phục cho muội muội. Cảm ơn muội ấy đã giúp ta trông coi đồ đạc. Muội muội thích thứ gì cứ việc nói với tỷ, để tỷ trả tiền. Cái gì mà trông coi đồ đạc là những món quà của ngoại tổ phụ, ngoại tổ mẫu, cửu mẫu và các biểu ca của ta gửi tới, đều bị muội ấy lấy hết đi, bảo là giúp ta trông coi mà. Mọi người xem, đây là dòng ngọc phỉ thúy mà đại cửu mẫu đã tặng ta, là mẫu thân bà ấy để lại trước khi qua đời. Vì đại cửu mẫu không có con gái nên đã tặng cho ta. Sau khi muội ấy biết vì vô cùng thích chiếc vòng này nên mới thay ta bảo quản nó. Cả sợi dây chuyền này nữa là nhị cửu đã xin hoàng thượng tặng cho nhị cửu mẫu. Nhị cửu mẫu tặng lại cho mẹ ta. Muội ấy rất thích sợi dây chuyền này nên mới giữ giúp bà ấy. Cả cây trâm trên đầu muội ấy, bút lông trên bàn sách, những bức họa trong phòng. Tỷ tỷ nói linh tinh gì thế? Ta nói sai sao? Ta xin lỗi, muội đừng nói tổ mẫu biết nha. Ta không muốn quỳ ở từ đường nhịn cơm suốt 3 ngày nữa. Không phải muội nói đống đồ này là do mẹ tặng sao? Sao mà... Chuyện gì vậy nhỉ? Ta không có. Ta cứ tưởng chuyện gì, hóa ra là muội muội ức hiếp tỷ tỷ. Thứ nữ bắt nạt đích nữ, đúng là đảo lộn luân thường, xưa nay chưa từng thấy. Cố tiểu thư, vẫn lấy mấy sắp vải này chứ? Lấy chứ. Những thứ này hết bao nhiêu tiền? 15 lượng. 15 lượng bạc. Đắt vậy sao? Nhưng mà tiền tháng của ta có 2 lượng thôi. Cái gì? Tiền tháng của muội có 2 lượng bạc, nhưng tiền tháng của Hạng Yến có 10 lượng bạc lận. Cái gì?
Không phải trước đây muội nói với ta tiền tháng của muội có 1 lượng thôi sao? Chính vì thế ta đã nói đỡ cho muội trước mặt cha, xin tăng thêm tiền tháng cho muội. Sao bỗng dưng lại nhiều như thế? Muội lừa ta. Không đúng, là muội và cha đã cùng nhau lừa dối ta. Cha đưa tiền cho muội nhiều hơn tỷ. Có phải cha không thương tỷ nữa không? Có lẽ cha không thương muội thật. Dương Phi này sao thẳng thắn quá vậy? Ta cũng mới lần đầu thấy tiền tháng của thứ nữ cao gấp 5 lần đích nữ. Đúng là mở mang tầm mắt, chứ còn gì nữa. Phải rồi, hôm qua phu nhân nhà ta có nói, bà thấy di nương của cố phụ ở bên ngoài đã nhẫn tâm ức hiếp đích nữ. Nếu không tận mắt chứng kiến thì bà ấy cũng chẳng tin được. Đúng thế, ta còn nghe nói cố phu nhân này bị tiểu thiếp ép về nhà mẹ đẻ. Đến bây giờ cố đại nhân kia vẫn chưa hề lộ mặt. Dương tỷ tỷ, muội phải trả lại đồ cho tỷ tỷ. Tiểu thư, nếu cô không lấy thì ta mang vào đi. Đợi một chút, nếu muội muội đã thích thì ta nhất định sẽ mua, coi như là quà mừng sinh thần cho muội ấy. Chỉ là ta không nhiều tiền như vậy. Cửu mẫu của ta đang ở ngoài, chưởng quầy có thể đợi chút không? Chuyện này... Cửu mẫu, rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Noãn Noãn, là ai đã bắt nạt con? Noãn Noãn đừng sợ, có cửu mẫu ở đây rồi. Nếu ta không được thì còn cửu cửu con và cả ngoại tổ phụ nữa. Để ta xem kẻ nào gan to bằng trời dám bắt nạt tiểu thư phủ thừa tướng. Phủ thừa tướng? Tiểu thư cố gia này không chỉ là đích nữ, còn là tiểu thư của phủ thừa tướng. Không trân trọng đích nữ phủ thừa tướng, lại sủng ái tỳ thiếp và thứ nữ. Cố tướng quân này lẽ nào lại u mê đến mức đó? Nhìn thứ nữ này cũng bình thường thôi, chẳng đáng yêu bằng một nửa tiểu thư này. Cha cô ấy nghĩ gì vậy chứ? Đại cửu mẫu, sao hả? Hả giận chưa? Đừng quên vịt quay của con đó. Được, Noãn Noãn muốn cái gì cửu mẫu đều mua cho con hết được không? Dạ, cửu mẫu là tốt nhất. Đi thôi, phải về phủ rồi. Đợi đã, tỷ có giận không? Ý là sao? Ta hỏi tỷ, muội muội ta vừa lừa tỷ như vậy, tỷ có giận không? Vậy tỷ hãy thế này. Mọi chuyện là như vậy, thiếp thân cũng không cố ý. Còn hại phu quân bị điện hạ trách phạt đều là lỗi của thiếp thân. Xin phu nhân và phu quân trách phạt. Chuyện này có liên quan gì đến con? Trách phủ thừa tướng kia kìa, cậy thế hiếp người. Nghịch tử này quá mất tinh ranh, không ngờ lại có tâm cơ đến vậy. Noãn Noãn chỉ là một đứa trẻ, làm gì có nhiều tâm tư như vậy. Chắc chắn là do mấy phu nhân ở phủ thừa tướng xúi giục. Cha, mẹ, tỷ tỷ bắt nạt con. Con nói cái gì? Nhà đầu đó cùng Lưu thị và Phùng thị bắt nạt con sao? Phu quân, thiếp và Yến Nhi cũng không biết rốt cuộc là đã đắc tội với đại tiểu thư và phủ thừa tướng ở đâu mà họ sỉ nhục bọn ta như vậy. Thiếp và chàng chỉ có đứa con này thôi, đúng là quá quắc, quá đáng lắm rồi. Vũ Nhi không thể bỏ qua được. Mẹ, vị trí binh bộ Thị Lan này vẫn phải dựa phủ thừa tướng đó. Phu quân, thiếp lại có một cách này. Cô đến đây làm gì? Dĩ nhiên là đến để dung đắp tình cảm với ngài rồi. Gan không nhỏ nhỉ? Quả nhiên không giống với lời đồn. Lời đồn không đáng tin. Đồn rằng ngài là đại ma đầu, tính tình thất thường khó đoán. Nhưng ta lại thấy ngài là người tốt. Để có được chỗ dựa này thì nói dối chút có là gì? Người tốt? Cố đại tiểu thư, quân tử không nói vòng vo, nói mục đích của cô đi. Chẳng phải ngài đã điều tra ta rồi sao? Bây giờ ta cắt đứt quan hệ với cố gia rồi, đang ở nhà ngoại tổ phụ, nên ta không phải người cố phụ phái đến đâu. Hai cửu cửu của ta là người thế nào ngài cũng biết rồi. Vậy nên ta tự mình đến đây thôi. Còn về mục đích của ta, lần đầu tiên khi gặp ngài ta đã nói rồi mà, gả cho ngài làm vương phi của ngài.
Cô đang làm gì vậy? Chữa bệnh thôi. Cô dám chạm vào chân của bổn vương à? Long mông hổ ta còn dám dỗ, huống chi là chữa bệnh cho ngài. Chẳng lẽ ngài không muốn đứng dậy hay sao? Đau quá đi, có thể nhẹ tay chút không? Mộc Dung Vân, ta còn nhỏ. Thần Phong, đưa Cố tiểu thư về đi. Dạ. Sống sót rồi. Long mông hổ đúng là không dễ nhổ chút nào. Ta không muốn phu quân mình là kẻ què đâu. Nè, nhớ uống thuốc đàng hoàng đó. Nha đầu này to gan thật đó. Đi thôi, đưa ta về nhà. Mời. Hú hồn chim én, hú hồn chim én. Dương gia, đưa đi rồi. Lần sau nếu còn để một đứa trẻ tự ý ra vào dương phủ thì ngươi không cần làm chức thống lĩnh thị vệ này nữa. Dạ, thuộc hạ sẽ phái người tăng cường phòng vệ trong phủ. Khoan đã, đưa cái này cho Du tiên sinh. Dạ. Noãn Noãn, con thỉnh an ngoại tổ mẫu. Noãn Noãn nhà ta tới rồi. Buổi tối con muốn ăn gì nào, ta sẽ bảo họ làm cho con. Cảm ơn ngoại tổ mẫu. Noãn Noãn, con muốn ra ngoài chơi không? Hai cửu mẫu, có phải là mẹ con xảy ra chuyện gì rồi không? Được rồi, chuyện gì nên biết hay chuyện không nên biết nó đều rõ cả. Không cần giấu nó. Rốt cuộc là có chuyện gì? Lần này Mẫn Lan trở về, chúng con dĩ nhiên là lo lắng, vì thế vẫn luôn chú ý tình hình bên đó. Vừa rồi bên đó có tin báo về, nói Mẫn Lan bị phạt quỳ ở từ đường rồi. Cái gì? Cái gì? Chuyện này, rốt cuộc chuyện này là thế nào? Nghe nói Mẫn Lan và Vu Di Nương xảy ra xung đột. Lão thái thái thiên vị Vu Di Nương, Mẫn Lan không hiểu kiểu gì lỡ va vào bà ta. Bà ta liền ngã ra đó, đến giờ vẫn còn nằm trên giường. Bị ngã sao? Mới trở về được bao lâu đã nóng lòng ra tay với mẹ ta. Lão thái thái này bình thường là không nỡ làm bản thân tổn thương. Cố ngã lần này e là không phải do mẹ con đẩy đâu. Đúng thế, chuyện này không đơn giản vậy đâu. Chúng ta chỉ biết Mẫn Lan đã chịu ủy khuất, nhưng không thể can thiệp được. Hiện giờ bên ngoài đang đồn thổi Mẫn Lan đã mạo phạm mẹ chồng, nói muội ấy không có gia giáo, thu lại quyền quản gia của muội ấy, còn nói phủ thừa tướng chúng ta không biết dạy con. Thật không biết những lời này là ai tung ra nữa. Chắc chắn là tác phẩm của Vu Di Nương, muốn nhân đó chèn ép phủ thừa tướng và cả mẹ con nữa. Vậy giờ phải làm sao? Đơn giản, nếu tổ mẫu tốt của con đã bệnh như vậy thì đứa cháu gái này cũng nên đến nơi báo hiếu, thăm bà ta. Tiểu thư, sao người phải khổ thế này? Cố gia ngày ấy, trong lòng ngày ấy không hề có người. Sao người mãi không nhận ra chứ? Vậy khi đó sao chàng ấy lại xin cưới ta? Chẳng lẽ là vì phủ thừa tướng? Không, không thể nào. Khi đó ta và chàng ấy gặp nhau bên ngoài, không biết ta là tiểu thư phủ thừa tướng. Mẫn Lan. Phu quân, lão gia. Mẫn Lan, sao nàng phải khổ thế này? Phu quân, thiếp không hề đụng vào mẹ. Phu quân hãy tin ta. Ta dĩ nhiên tin nàng rồi. Thật ra sở dĩ bắt nàng quỳ phạt là để cho người ngoài xem thôi. Bây giờ mọi người đều nghĩ Cố phủ và phủ thừa tướng bất hòa. Hơn nữa nhạc phụ và huynh trưởng cũng đang hiểu lầm ta. Vậy phu quân muốn Mẫn Lan phải làm gì? Chỉ cần nàng bằng lòng về phủ thừa tướng
hóa giải hiểu lầm này thì thiên hạ sẽ không bàn tán gì nữa. Ta cũng không cần phải đành lòng cấm túc nàng nữa. Thiếp biết phải làm thế nào rồi. Tốt quá. Có nàng là phúc của cố phủ, cũng là phúc lớn của ta. Noãn Noãn về rồi hả? Tổ mẫu, mẹ con đâu? Cha con đã bãi triều từ sớm. Mẹ con thì ngồi xe ngựa đến phủ thừa tướng rồi. Sao thế? Hai người không gặp nhau sao? Xem ra ta dẫn muộn một bước rồi. Noãn Noãn, về rồi thì đừng đi nữa. Dẫu sao cũng là con của cố gia. Chạy sang Tô gia mãi cũng không hay. Noãn Noãn là đứa trẻ ngoan. Nếu cố gia đã không thích thì Tô gia sẽ nuôi con bé. Nếu có thể, chỉ bằng lão thái thái đổi họ của con bé đi, để tránh chiếm chỗ của người khác, khiến kẻ nào đó sinh lòng đố kỵ, rồi lại hại Noãn Noãn của bọn ta. Tô nhị phu nhân, xem cô nói kìa. Noãn Noãn là đại tiểu thư của cố gia. Ai dám hại con bé chứ? Mấy người biết thế là tốt. Làm người thì phải biết thân biết phận. Thân phận mình thế nào, trong lòng không tự hiểu sao? Cứ thèm khát vị trí của người khác, đừng để đến lúc sôi bỏng hỏng không. Bánh này ngon thật đó. Được rồi lão thái thái, nói về chuyện của muội muội ta đi. Nghe nói muội ấy đã đẩy bà ngã, bị chấn thương lưng, gãy cả chân nữa sao? Đúng là có chuyện như vậy. Ta bây giờ cũng phải người già rồi, bất thình lình bị đẩy như vậy, chắc chắn dễ gãy xương rồi. Có điều nhân phẩm của muội muội ta vẫn luôn tin tưởng muội ấy không thể làm chuyện đó. Nếu nói là kẻ khác đẩy bà, ta mới tin. Tô nhị nương tử, ý của cô là gì vậy? Chẳng lẽ là ta vu oan cho nó sao? Phải đó, Tô nhị phu nhân, ta biết tỷ tỷ chắc không cố ý đâu, nhưng đại phu cũng đến khám rồi. Mẹ cũng không thể cố tình hại tỷ tỷ được. Hơn nữa, mọi chuyện đã thành ra thế này rồi. Điều trách ta đã lỡ lời với tỷ ấy, làm tỷ ấy nổi giận. Đúng là trách cô thật. Cái gì? Ta thấy chốn hậu viện này không thể có người chuyên gây chuyện như cô. Trước đây muội ấy và phu quân vốn rất tốt đẹp. Kể từ khi cô bước chân vào cửa thì mọi thứ đều thay đổi. Bà thấy đúng không, lão thái thái? Chốn quan trường, nhà ai mà chẳng năm thê bảy thiếp. Sao bên cạnh con trai ta chỉ có thể có một mình nó chứ? Cho nên ấy, con trai của bà chỉ có thể là một viên quan nhỏ thôi. Còn tướng công của ta, đại bá và nhạc phụ nữa đều là trọng thần của triều đình. Vụ đâu? Gọi Lý Thái Y đến đây. Dạ. Thái Y. Thái Y gì vậy? Thái Y gì vậy? Bọn ta để Lý Thái Y đến kiểm tra cho bà, xem có phải là đã gãy chân, trật thắt lưng không. Lý Thái Y này vốn là người có tiếng ở Thái Y viện, so với mấy tên đại phu thì giỏi hơn trăm lần. Như vậy không hay đâu. Đại phu đã khám qua rồi, đơn thuốc cũng bóc xong rồi. Đồ già vô dụng. Vậy thì để Lý Thái Y kiểm tra lần nữa. Tô nhị phu nhân, không cần phiền phức vậy đâu. Cứ như thế này, bọn ta cũng áy náy lắm. Vô Di nương, tại sao người lại không để Thái Y xem cho tổ mẫu? Chẳng lẽ không muốn bà ấy mau bình phục sao? Ta đương nhiên không có ý đó. Chỉ là tổ mẫu vốn rất sợ gặp đại phu. Hơn nữa, đã có đại phu khám rồi, giờ thêm người nữa làm tổ mẫu sợ, vậy là bất hiếu. Phải, Yến Nhi nói rất đúng. Lão già này từ nhỏ đã có tật sợ đại phu rồi, bao năm vẫn không sửa được. Tô nhị nương tử, để cô chê cười rồi. Giấu bệnh sợ thầy không tốt đâu. Tổ mẫu vẫn nên nhịn chút đi. Việc này liên quan đến danh dự của mẹ. Dù là khổ hình gì thì người cũng phải chịu. Lão phu nhân, mời. Tổ mẫu, nếu không để Lý Thái Y kiểm tra cho người, ông ấy sẽ nghĩ người đang giả bệnh đó.
Đến lúc đồn ra ngoài thì không hay đâu. Người chắc chắn không cố tình hại mẹ con đúng không? Tại sao nó lại thay đổi nhiều vậy? Rốt cuộc nó còn là cố Noãn Noãn trước đây không? Thái y, thế nào rồi? Lão thái thái vẫn khỏe mạnh, không có vấn đề gì cả. Đa tạ Lý Thái y. Lời ông ấy nói, Phu Di Nương, cô nghe thấy chưa? Dạ. Có lẽ là sức khỏe của mẹ khá hơn rồi. Phải đó, ta khỏe rồi. Tổn thương xương cốt phải nghỉ 100 ngày. Xương của cố lão thái thái chẳng lẽ không giống người khác? Đúng, cố lão thái thái đúng thật là lợi hại đó. Đến người nhà mà cũng muốn hãm hại sao? Cho dù tổ mẫu không sao thì cũng do vận may thôi. Chẳng lẽ các người mong bà ấy gãy chân mới vui sao? Ồ, các người, chẳng phải các người muốn vu oan để hại Mẫn Lan sao? Lời đồn ngoài kia đều do các người tung ra còn gì. Vậy thì các người cứ làm tiếp đi, cứ chống mắt mà xem. Đứng lại. Noãn Noãn là con cháu của cố gia. Tô nhị nương tử đưa nó đi thì không hay đâu. Tổ mẫu đã không thích con, còn muốn con ở lại cố gia. Chẳng lẽ người cũng muốn tìm cách hại con giống mẹ sao? Để con nghĩ xem, mọi người định gán cho con tội danh gì đây nhỉ? Lấy lớn hiếp nhỏ, tuổi nhỏ phạm thượng. Tổ mẫu, Phu Di Nương, hai người cứ đợi đó. Ngày con trở lại đây không xa đâu. Này, đúng là đồ vô ơn. Noãn Noãn, không được đâu. Cửu mẫu cứ yên tâm, con tự có tính toán riêng. Mẹ giờ này chắc đã đến phủ thừa tướng rồi. Cửu mẫu, chúng ta mau về thôi. Lan Nhi, con nói xem sao phải khổ như vậy? Nghe mẹ khuyên một câu, hòa ly đi. Mẹ đừng nói nữa. Con không muốn hòa ly. Mẹ, lần này mẹ trở về là cha bảo mẹ đến xin ngoại tổ phụ đúng không? Cha bảo mẹ đến xin ngoại tổ phụ đúng không? Mẹ, lẽ nào người không tủi thân sao? Từ khi cha cưới người về, có Tô gia làm chỗ dựa, đường công danh thuận buồm xuôi gió. Nhưng mỗi khi người và Vu Di Nương tranh chấp, cha luôn bênh vực bà ta. Chuyện giữa bà ta và cha thật sự là do tổ mẫu sắp đặt sao? Bọn họ là thanh mai trúc mã, có thể trước khi gặp mẹ họ đã ở bên nhau rồi. Noãn Noãn con, sao con có thể nói ra những lời này? Ngược lại con bé đã nhắc nhở chúng ta bấy lâu nay. Chúng ta cứ ngỡ là bà mẹ chồng kia ngứa mắt nên mới tìm người chọc con, nhưng quên mất có khả năng này. Lan Tuệ, mau sai người điều tra đi. Yên tâm đi mẹ, con sẽ phái người đi ngay. Mẹ, người có nghĩ nếu không phải cho mẹ về phủ để cầu xin ngoại tổ phụ, liệu ông ta có thả người ra không? Chàng ấy, nếu con không muốn hòa ly, vậy thì thôi, từ giờ đừng về đây nữa. Sau này phủ thừa tướng không còn liên quan gì tới con. Giữa bọn ta và Cố Vũ, buộc phải chọn một bên. Đại tẩu, nhị tẩu, mẹ, người về Cố Vũ trước đi. Mấy ngày nữa con sẽ về với người. Làm càng, mẹ con không chịu tỉnh ngộ đã đành. Con về đó làm gì? Đúng thế Noãn Noãn, Cố Vũ đó chẳng khác nào hang hổ. Con về đó sẽ bị xâu xé tan nát. Nhưng mà dẫu sao bà ấy cũng là mẹ ruột của con. Mẹ bướng bỉnh không nghe khuyên, con cũng không thể để bà ấy một mình. Phải về bảo vệ bà ấy. Phải mau chóng định bợ chỗ dựa của mình thôi. Làm sao có thể? Ta đã tăng cường thị vệ, sao có thể không chút động tĩnh nào? Phu quân tương lai của ta đâu? Dương gia có việc ra ngoài rồi, sẽ về ngay thôi. Dương gia, Dương gia, làm sao đi? Du tiên sinh không ở đây, đi tìm Này, Thái y. ngươi đi bây giờ không làm lộ ngày ấy chứ? Ngươi yên tâm đi, ta không làm hại ngày ấy đâu. Dẫu sao thì ta còn đợi ngày ấy đến nhà cầu thân nữa. Nếu bây giờ không cứu thì ngày ấy xong đời mất. Xin Cố tiểu thư ra tay cứu giúp. Mau đưa ngày ấy lên giường đi. Đừng đi đời đó, ngày mà đi là mất chỗ dựa luôn.
Cố tiểu thư, cô rốt cuộc đang làm gì vậy? Nếu còn ngăn cản ta lúc này thì đôi chân của ngày ấy coi như bỏ đó. Tuyệt đối không được cử động. Mong là Cố tiểu thư đừng mang mạng sống của chủ tử ta ra làm trò đùa. Dương gia, ngài thấy sao rồi? Cử động gì chứ, nằm yên đó cho ta. Dương gia, chân của ta... Có phải có cảm giác rồi không? Là ta chữa khỏi đó. Phải cảm ơn ta. Vàng bạc không thể thiếu đâu. Cử thêm vài người đến bảo vệ vợ và nhạc mẫu tương lai nha. Nhạc mẫu? Nếu ngài muốn tới cầu thân thì nhạc mẫu đương nhiên là mẹ ta rồi. Trên đời này sao lại có tiểu thư khuê các mặt dày thế chứ? Bảo vệ cô thì được, còn chuyện cầu thân sau này rồi nói. Quyết định vậy đi. Dương gia, Cố tiểu thư phải tính sao? Để cô ta ngủ. Sáng mai trước khi người của phủ thừa tướng phát hiện, hãy đưa cô ta về. Dạ. Mục đích của cô ta là gì? Lẽ nào chỉ muốn gả cho mình thôi sao? 7 triệu. Nhạc phụ đại nhân. Cố tướng quân còn mặt mũi gọi cha ta sao? Bảo ngươi đi xin Mẫn Lan tha thứ, sau này tốt với con bé cả đời. Thế mà lại bắt nó quỷ ở từ đường à? Đây là ngoài ý muốn. Mẫn Lan đã mạo phạm gia mẫu, ta sợ người ngoài bàn tán nên... Có phải là ngoài ý muốn không? Trong lòng Cố tướng quân tự rõ, mình ngu xuẩn thì đừng nghĩ người khác cũng giống mình. Cửu huynh, không nhận nổi tiếng cửu huynh này. Bây giờ muội muội ta vì ngươi mà cắt đứt quan hệ với phủ thừa tướng rồi. Cái gì? Được rồi, Cố tướng quân, ơn cứu mạng năm xưa lão phu không quên. Nhưng ngươi liên tục làm nhục con gái ta, ta không ép nó hòa ly với ngươi đã là để tình rồi. Còn chức vị binh bộ thị lang, cứ đừng mơ nữa. Chuyện này là sao đây? Phủ thừa tướng và Cố phủ trở mặt sao? Ông chưa biết à? Ta nghe nói là Cố phu nhân này mạo phạm mẹ chồng nên bị phạt quỳ từ đường. Làm gì có, tin tức của ông lạc hậu rồi. Ta thì nghe nói là Thái y đã đến xem rồi, Cố lão phu nhân chẳng làm sao cả, là bị vu oan, được phủ thừa tướng che chở mà lại sủng thiếp diệt thê, lại còn truyền tới tay bệ hạ nữa. Con đường quan lộ của Cố tướng quân e là chẳng lành đâu. Mẹ. Noãn Noãn, con về rồi. Con muốn ăn gì không? Mẹ bảo nhà bếp nấu cho con. Mới mấy ngày ngắn ngủi mà trông mẹ gầy đi thấy rõ. Mẹ ngồi xuống đi. Cả Tố cô nữa, cô cũng ngồi đi. Quả nhiên, trong người mẹ và Tố cô đã xuất hiện độc tố mới. Tiểu thư, Tố cô có cảm thấy cơ thể không ổn không? Mấy ngày kể từ khi về, Di nương liên tục bắt nạt phu nhân, thêm việc bà ấy cắt đứt quan hệ với phủ thừa tướng, làm lão gia vô cùng khó chịu. Cuộc sống trong viện của bọn ta càng khó khăn hơn rồi. Đúng là có mới nới cũ. Thấy mẹ không còn giá trị nữa là lập tức muốn ra tay rồi. Hôm qua Di nương bị bệnh, phu nhân có lòng tốt đến thăm, không ngờ lại bị đổ oan, nói là bà ấy cố tình làm hại để rồi. Tố Nhi, nói chuyện đó với Noãn Noãn làm gì? À Noãn, mẹ không sao đâu. Tố cô, có phải cha không tin mẹ nên trách phạt mẹ không? Còn cô cũng bị phạt gậy đúng không? Sao con biết được? Thời gian qua ngoại tổ mẫu đã mời thầy dạy con đã học qua y thuật nên lúc nãy bắt mạch mới nhận ra được. Hóa ra là như vậy. Phu nhân, uống thuốc thôi, mang vào đây đi. Thật ngon quá. A Noãn, đây là thuốc mà, sao con lại uống chứ? Mẹ, tại con muốn uống mà. Mèo con ham ăn này, đi sắc thêm một bát nữa đi. Dạ. Mẹ, ăn kẹo đi. Tố cô, ăn kẹo đi.
Ngọt không ạ? Ngọt. Quả nhiên là có độc. Mẫn Lan, Đoản Đoản. Mẫn Lan, Đoản Đoản. Phu quân, chàng về rồi sao? Cha. Hôm nay Đoản Đoản khó khăn lắm mới trở về. Gia đình ta đoàn tụ, vậy bảo nhà bếp làm chút đồ ngon đi. Tỷ tỷ về rồi, có người chơi cùng muội rồi. Nếu con không về, có phải cha định để mặt mẹ không? Con có ý gì? Anh Noãn, con sao vậy chứ? Sao lại nói chuyện với cha như vậy? Chẳng phải mẹ vẫn ổn sao? Mẹ lâm bệnh, cha không những không quan tâm, ngược lại còn trách mắng mẹ vì đã gây hấn với nhà ngoại. Nếu không phải vì cha, sao mẹ có thể đi đến nước này? Lòng dạ của cha làm từ gì vậy? Sắt đá sao? Hỗn xược. Những lời này là do nàng dạy con đúng không? Cần gì phải mẹ nói chứ? Mẹ còn hận không thể nói thiên hạ rằng cha là người tốt nhất trên thế gian này. Phu quân, An Noãn còn nhỏ, vẫn chưa hiểu chuyện đâu. Mẹ à, rốt cuộc thì bao giờ mới chịu tỉnh ngộ đây? Cha đừng giận tỷ tỷ nữa. Có lẽ tỷ tỷ ở phủ thừa tướng đã lâu rồi, nên nghe phải những lời không hay về cha, nên mới nói ra những điều này thôi. Giờ tỷ tỷ về rồi, tự khắc sẽ nhận ra cha tốt thế nào. Cha, vậy cha đưa Cố Hạn Yến và Vu Di Nương đi trước đi. Con sợ lát nữa không nhịn được mà nói ra những lời khó nghe. Được rồi, Phượng Nhi, nàng đưa Yến Nhi về trước đi. Hôm nay ta sẽ ở đây ăn tối cùng Đoản Đoản. Cha đã hứa ở bên con và Di Nương mà. Con đã dặn nhà bếp làm rất nhiều món ngon rồi. Ngoan, mai cha sẽ sang với con. Hôm nay tỷ tỷ vừa về, chắc đã chịu nhiều ấm ức rồi. Đoản Đoản, là cha sai rồi. Cha không nên cứ mải mê việc triều chính vào lúc mẹ con ốm, quên quan tâm tới mẹ con. Cha muốn nhờ con nói gì đó với ngoại tổ phụ sao? Đoản Đoản ngày càng thông minh rồi. Đoản Đoản ngày càng thông minh rồi. Cha muốn con thay người nói tốt vài câu với ngoại tổ phụ sao? Vậy cha biết tại sao mẹ lại đoạn tuyệt quan hệ với phủ thừa tướng không? Tại sao? Ngoại tổ phụ biết cha sủng thiếp diệt thê, tất nhiên không nỡ nhìn con gái phải chịu khổ trong phủ này. Cho nên ông ấy bắt mẹ, một là hòa ly quay về nhà, không thì cắt đứt quan hệ với phủ thừa tướng. Mẹ đã chọn cha, vậy nên phủ thừa tướng không còn là chỗ dựa cho bà ấy nữa. Muốn giải quyết việc này rất đơn giản, chính là cha đừng giữ Vu Di Nương nữa. Như vậy ngoại tổ phụ sẽ thấy nhẹ lòng, cũng không bỏ mặt mẹ nữa. Hồ đồ, Di Nương có công sinh dưỡng lại không phạm lỗi, sao có thể tùy tiện đuổi đi chứ? Hai mẹ con muốn ăn gì tự bảo nhà bếp làm. Ta còn có việc, đi trước. Mẹ nghe thấy chưa? Trong lòng cha, Vu Di Nương có công sinh dưỡng, chẳng có lỗi gì hết. Thế nên khi mẹ tranh cãi với bà ta thì người sai luôn là mẹ. Nhưng mà dù sao đó cũng là cha con mà. Cha, vì là cha con nên có thể tùy tiện hạ độc hại mẹ con sao? Noãn Noãn, con nói gì vậy? Mẹ, Sơ Cúc này là nha hoàn cha phái tới đúng không? Bát thuốc ban nãy và máu của hai người đều có độc cả đó. Noãn Noãn, ông ấy là cha con, sao có thể hạ độc mẹ chứ? Đúng vậy tiểu thư, tháng nào bọn ta cũng bắt mạch bình an, sao có thể? Nhưng mà tên đại phu này là người của Cố phủ. Nếu mẹ không tin, ngày mai con sẽ đến phủ thừa tướng, nhờ hai cửu cửu mời đại phu trong cung tới xem. Được, dám ra tay với mẹ con ta, những thứ các người đã lấy từ chỗ bọn ta, ta sẽ bắt các người trả lại từng chút một. Vậy tiểu thư tới rồi. Tỷ tỷ, Di Nương bảo muội đến xem phủ của tỷ còn thiếu gì không. Dù sao cũng là lần đầu quán xuyến, trong phủ lại nhiều việc, Di Nương sợ không chăm sóc tốt cho tỷ, mới bảo muội qua đây. Tỷ về rồi mà chẳng thấy nói năng gì, giờ thì rảnh rỗi rồi. Ngày mai Kinh Triệu Doãn tổ chức hội hoa, Dương Vi có gửi thiệp mời đến phủ chúng ta. Tỷ tỷ đi cùng nha. Không muốn đi. Tỷ tỷ, cha rất ủng hộ chúng ta giao du với người Kinh Triệu Doãn đó. Dù là vì cha thì chúng ta cũng phải đi thôi. Ngày mai ta có việc rồi. Tỷ có việc gì sao cứ nhất thiết đi vào ngày mai. Ta phải đến nhà ngoại tổ mẫu
Buổi tiệc do muội và các tỷ muội tổ chức chẳng liên quan đến ta. Sau này cũng đừng đến tìm ta nữa. Tỷ có ý gì vậy? Nghĩa là không cùng đẳng cấp để chơi với nhau đó. Bồ Đào, đi kiểm kê lại xem muội đã đem đồ đạc trả lại hết cho ta chưa? Dạ. Tỷ đang nói gì vậy? Mấy thứ muội giữ hộ ta đã trả lại đủ chưa? Trả lại rồi đây. Trên tay muội vẫn đang đeo chiếc vòng mà Cửu mẫu tặng cho ta. Chắc là muội quên rồi. Không sao, ta tự lấy lại được. Đợi Bồ Đào kiểm xong, ta sẽ xem lại còn thiếu thứ gì không. Đến lúc đó ta lại hỏi muội sao. Giờ ta phải đến chỗ Di nương. Muội muốn đi không? Tỷ đến chỗ Di nương làm gì? Di nương quản gia rất bận. Lúc mẹ ta quản gia, Di nương luôn đến hỏi han. Sao lúc đó không nghĩ mẹ ta bận vậy? Mẫu thân giống xuất thân từ đại gia tộc, từ nhỏ đã biết việc này rồi. Còn Di nương thì khác, bà ấy chỉ vừa tiếp nhận thôi. Không có năng lực thì đừng có ôm công việc. Ta khuyên Di nương tốt nhất nên an phận một chút. Đừng để đến lúc không chỉ làm mất lòng mọi người mà còn liên lụy đến cha nữa. Tỷ. Sao tỷ có thể nói cha như vậy? Quyền quản gia này là cha giao cho Di nương. Tỷ đang nghi ngờ cha sao? Muội khóc xong chưa? Khóc xong rồi thì ta đi tìm Di nương đây. Tỷ. Nếu muội chưa khóc xong thì ở đây khóc tiếp đi. Ta đi trước đây. À đúng rồi, lau hết đống nước mắt nước mũi của muội đi. Dơ quá đi. Di nương. Sao thế? Có phải có người bắt nạt con không? Sao đại tiểu thư lại đến đây? Có phải trong viện thiếu gì không? Để ta bảo các mama đi mua. Đại tiểu thư là lá ngọc cành vàng, không thể bạc đãi được. Dù cho chỗ này không bằng phủ thừa tướng, nhưng ta sẽ dành những gì tốt nhất cho đại tiểu thư. Đây là danh sách của hồi môn ngoại tổ mẫu đã đưa cho con. Di nương mau đưa cho con đi. Ngoại tổ mẫu đã nói rồi, những đồ này đều là của con. Số của hồi môn này là của phu nhân. Sao thành đồ của con rồi? Dĩ nhiên là gì? Mẹ con và ngoại tổ mẫu đã cãi nhau. Bà ấy nói sẽ không giao những thứ này cho mẹ. Mẹ cũng đồng ý rồi. Sao nào? Bây giờ Di nương quản gia, chẳng lẽ muốn quản cả của hồi môn của mẹ ta sao? Chuyện này vẫn nên bẩm báo với lão gia trước. Nếu như phu Di nương cho dù có nói chuyện này với cha con thì ông ấy cũng không có quyền định đoạt của hồi môn của mẹ. Nếu người không muốn đưa thì thôi vậy. Con sẽ bảo ngoại tổ mẫu đích thân qua lấy. Đại tiểu thư, xem con nói kìa. Dù sao của hồi môn cũng là của phu nhân. Nếu giao cho con, đến lúc bà ấy trách tội xuống, ta sẽ là người chịu tội. Hay là đi gặp phu nhân trước? Rõ ràng trên mặt con bé này đang nở nụ cười, sao lại khiến lòng ta run rẩy thế này? Cũng được, vậy chúng ta đi thôi. Ây da, hiện tại ta thực sự không thể đi được. Mọi việc trong phủ đều cần ta phải sắp xếp. Hay là con bảo phu nhân qua đây đi. Thể diện của Vu Di nương đúng là lớn thật đó. E là được cha cưng chiều. Không biết trời cao đất dày là gì. Đại tiểu thư, con nói vậy là có ý gì? Từ bao giờ mà một nô tỳ lại có thể lộng hành trong nhà như vậy? Cố Noãn Noãn, sao tỷ có thể nói Di nương như vậy? Bà ấy đã tận tâm vì Cố gia. Tuy là tiểu thiếp nhưng rất được cha tin tưởng. Tỷ mở miệng là nô tỳ, có từng nghĩ đến cha không? Đại tiểu thư nói không sai. Ta đúng là một nô tỳ, không thể sánh bằng thiên kim tiểu thư. Ta xuất thân bần hàn. Nếu lão phu nhân không thương xót thì giờ ta vẫn là kẻ quê mùa thôi. Di nương, sao người có thể tự nói mình như vậy? Cha đã nói rồi, người là người hiểu chuyện nhất. Nếu người đã biết thân phận của mình rồi, vậy thì giao lệnh bài quản gia ra đây đi. Đại tỷ, lệnh bài quản gia này là cha đưa cho Di nương, mà lúc đó cũng là tỷ nói không đưa tổ mẫu thì đưa Di nương.
Ta chỉ nói đùa thôi mà, sao sốt sắng thế? Vả lại, chưa bàn đến lệnh bài quản gia. Ta bảo Di Nương trả hồi môn của mẹ cho ta thì có vấn đề gì chứ? Nếu người thấy bản thân không có quyền này cũng được. Đi, gọi cha mẹ ta qua đây. Phu Di Nương giờ oai phong thật, cũng bận lắm cơ. Chuyện gì vậy? Noãn Noãn, sao con cũng qua đây? Có phải nó bắt nạt nàng không? Cha, đang nói gì vậy? Con vẫn là trẻ con, sao có thể bắt nạt Phu Di Nương chứ? Cha nên hỏi là bà ấy có bắt nạt con không mới đúng chứ. Lão gia, thiếp không bắt nạt đại tiểu thư. Di Nương không bắt nạt con. Cha, bây giờ là Vu Di Nương quản gia, phải không? Đúng vậy. Chuyện này đã quyết định rồi, không cần bàn nữa. Cha thật giỏi quá đi. Đến hoàng thượng cũng bảo cha đừng sủng thiếp diệt thê, mà cha vẫn làm theo ý mình. Cha không sợ hoàng thượng biết sao? Sức khỏe của mẹ con không tốt, để Di Nương quản gia cũng là vì sức khỏe của mẹ con thôi. Phu nhân. Phu nhân. Lão gia, Noãn Noãn có chuyện gì sao? Mẹ, mẹ ngồi đi. Ngoại tổ mẫu nói rồi, mẹ đã đoạn tuyệt với phủ thừa tướng, nên giao lại của hồi môn cho con. Mẹ không phản đối chứ? Nha đầu ngốc, hồi môn của mẹ sau này chắc chắn đều là của con. Nhưng mà ta làm mẹ tổn thương rồi, đưa con là đúng. Vậy cha cũng không phản đối gì chứ? Cha không phản đối. Cha không phản đối. Không có là tốt. Vậy Di Nương mở kho ra, chuyển của hồi môn của mẹ vào viện con đi. Noãn Noãn ở đây, đa tạ Di Nương nha. Việc này... Di Nương, người làm sao vậy? Còn chuyện gì sao? Chuyện gì vậy? Lão gia, tiếp. Tiểu thư, Tố cô, chúng ta đưa mẹ về trước đi. Chắc hẳn là Di Nương phải kiểm kê lại một chút, ngày mai đưa qua cho con là được. Mẹ, người sao thế à? Yến Nhi, con mau chóng mang mấy bộ trang sức đi cầm cố đi. Mẹ, rốt cuộc là sao vậy? Mẹ đang nói gì vậy? Của hồi môn của Tô Mẫn Lan trước giờ luôn là tổ mẫu quản lý. Bổng lộc của cha con vốn không nhiều, từ khi mẹ quản gia lại bị phạt bổng lộc, vậy nên mẹ mới... Mẹ, có phải cô ta đã biết chúng ta lén tiêu xài của hồi môn nên mới cố ý đòi lại không? Không thể nào. Nó chỉ là một phế vật chỉ biết ăn chơi, sao biết được mấy chuyện này? Biết đâu lại là mấy người ở phủ thừa tướng. Việc cấp bách giờ là gom tiền, bằng không danh dự sẽ bị quỷ mất. Mẹ, chúng ta còn tổ mẫu mà. Chỗ hồi môn đó tổ mẫu cũng có phần, bà ấy không thể làm ngơ được. Thế nào rồi, thấy đỡ hơn chưa? Dương gia, chân của ngài có thể cử động rồi. Thật không ngờ y thuật của đại tiểu thư Cố gia lại cao siêu đến vậy. Những chuyện mà ngài không biết còn nhiều lắm đó. Xem ra chỉ vài ngày nữa là có thể đứng lên rồi. Xem ta nỗ lực như vậy, ngài giúp ta một việc nhỏ đi. Muốn cái gì? Nhạc mẫu của ngài chính là mẹ ta. Bà ấy trúng độc rồi. Chắc là trúng độc từ khi Phu Phượng Nhi vào phủ. Loại độc này phải giải sớm. Đây là thuốc giải. Đến lúc đó ngài hãy cử một thái y đáng tin cậy mang đến cho mẹ ta. Ta hiểu rồi. Còn gì không? Còn một chuyện nữa, ngài giúp ta điều tra cha ta. Bất kể là gì, ta muốn bằng chứng phạm tội của ông ta. Cha cô? Tại sao chứ? Vì ta muốn ông ta tàn đời.
Nhớ uống thuốc đúng giờ đó. Cố tiểu thư này đúng là quá to gan rồi. Dương gia bị trêu ghẹo rồi sao? Đi, làm theo những gì cô ta nói. Tuân lệnh. Tiểu thư, Phu Di Nương chạy đến lão phu nhân, có phải là không muốn trả của hồi môn cho người không? Không phải không muốn, mà là thực sự chẳng còn gì để trả nữa rồi. Lúc tiêu xài thì vui vẻ lắm. Vậy ta sẽ khiến chúng phải khóc lóc khi trả lại đồ. Không làm họ tổn thất, lại nghĩ chúng ta dễ bắt nạt đó. Để ta xem ai dám mang đồ của ta ra khỏi đây. Ây da, của hồi môn của Tô Mẫn Lan đã vào Cố phủ rồi, thì nó chính là đồ của Cố gia ta. Dùng chút tiền của nó thì sao chứ? Còn muốn ta trả lại mọi thứ trong căn phòng này, không ai được phép động vào. Mẹ, đồ con cháu bất hiếu. Tổ mẫu làm sao vậy ạ? Ngươi đừng giả bộ ngây thơ. Ta hỏi ngươi, có phải ngươi ép Vô Di Nương lấy của hồi môn của mẹ ra không? Nhỏ tuổi mà đã biết ly gián, người thì nhỏ mà một bụng mưu mô. Lão phu nhân đừng nói bậy. Tiểu thư không phải loại người như thế. Tiểu thư vốn rất hiếu thảo, không bao giờ làm chuyện ly gián. Câm miệng cho ta. Chủ tử nói chuyện, nô tỳ như ngươi xen mồm gì hả? Nhìn kỹ đi, đúng là chủ nào tớ nấy mà. Còn đứng đần ra đó làm gì? Cút mau. Ôi, mẹ bớt giận đi. Noãn Noãn vẫn là một đứa trẻ, chưa hiểu chuyện gì đâu. Noãn Noãn còn không mau xin lỗi tổ mẫu. Tiểu thư, nô tỳ không sao. Tổ mẫu, hồi môn của mẹ con sau này đương nhiên sẽ là của con. Bây giờ Vô Di Nương quản gia, định quản cả của hồi môn của mẹ sao? Chuyện này mà truyền ra ngoài thì cũng chẳng phải lỗi con đâu. Con chỉ muốn lấy lại hồi môn của mẹ mà thôi. Không ai lấy hồi môn của mẹ ngươi hết. Cố phủ bọn ta không cần của hồi môn của nó. Hiện giờ mẹ ngươi không khỏe, ta là mẹ chồng quản lý giúp nó, có gì không đúng chứ? Vậy không phiền tổ mẫu nhọc lòng nữa. Ngoại tổ mẫu đã mời thầy dạy con, nay bắt đầu học cách quản gia. Cứ bắt đầu từ hồi môn của mẹ con đi. Vô Di Nương, thời gian không còn nhiều đâu. Của hồi môn của mẹ, người chuẩn bị tới đâu rồi? Mẹ à, mẹ xem gì mà xem? Ta bảo không được là không được. Ngươi mau chặn nó lại cho ta. Ta cũng muốn xem kẻ nào dám đụng vào đồ nhà ta. Tổ mẫu, chuyện này là sao? Con chỉ muốn lấy lại những thứ của mẹ con, chứ không muốn lấy đồ của tổ mẫu. Noãn Noãn, tổ mẫu của con dù sao cũng là chủ của nhà này. Đồ đạc trong phòng cũng không thể quá đơn sơ được. Bổng lộc của cha con có hạn, cho nên bọn ta mới mượn tạm của hồi môn của mẹ con. Mượn? Nếu đã là mượn thì chắc mẹ con phải biết chứ. Bồ Đào, đi hỏi mẹ ta xem thật sự có chuyện này không. Đứng lại. Noãn Noãn, dĩ nhiên bọn ta sẽ trả số bạc này. Chỉ cần bán bớt vài món trong phòng của mẹ là được rồi. Cố phủ chúng ta tất nhiên không so được với phủ thừa tướng, không giàu được như bên đó. Khi ta gả vào Cố phủ cũng có mang theo chút tiền bạc. Chỉ tiếc gia cảnh nghèo khó, chẳng giúp được gì nhiều. Phượng Nhi, con là người tốt, điều này ta hiểu rõ. Chẳng bù cho một số người rõ ràng đã gả vào đây rồi mà vẫn coi mình là đại tiểu thư cao quý. Ta chỉ dùng một ít bạc của nó để mua vài thứ thôi mà. Nó thì hay rồi, còn định bắt ta trả lại nữa. Một ít bạc. Tổ mẫu thử nghĩ xem, đồ mọi người ăn cũng như đồ đang mặc, có cái gì không phải mẹ con cho? Nếu tổ mẫu không nhớ được thì hãy nhìn mấy món trang sức này đi. Món nào không phải mẹ con tặng? Đồ nghịch tử này. Tổ mẫu, chuyện này cha cũng đồng ý rồi. Phu Di Nương, con sẽ đợi của hồi môn của mẹ. Nếu như người không trả nổi thì con sẽ tìm cha. Còn nữa, người của con chưa đến lượt người khác dạy dỗ đâu.
Cố Noãn Noãn, ngươi làm gì vậy hả? Trong mắt ngươi còn có tổ mẫu này không? Ngươi đứng lại đó cho ta. Tổ mẫu muốn làm gì vậy? Chuyện gì thế này? Sao khí chất của nhà đầu này lại đáng sợ đến vậy? Noãn Noãn, sao con lại hỗn xược như vậy? Nếu để cha con biết được, e là con không tránh khỏi một trận đòn roi đâu. Trước đây con rất ngoan ngoãn. Từ khi con đến phủ thừa tướng, Phu Di Nương, con khuyên người cẩn trọng lời nói. Nếu bề trên không nghiêm, thì kẻ dưới như con tất nhiên phải học theo rồi, không phải sao? Lý Thái Y, ông nói gì cơ? Trong người ta thật sự có độc sao? Độc mãn tính, e là đã 9 năm rồi. Không riêng mình phu nhân, ngay cả tiểu thư và tố của cô này cũng đều trúng độc. Nếu cứ để nó phát triển, e là không sống được quá 1 năm. Tiểu thư, Phu nhân hãy yên tâm, ta đã kê đơn giải độc. Chỉ cần mọi người uống thuốc đúng giờ, chắc chắn có thể giải sạch độc tố. đa tạ Lý Thái Y. Cáo từ. Tại sao chứ? Phu nhân, rốt cuộc ta làm gì có lỗi với hắn? Tổ Nhi, ta hết lòng vì Cố gia, hết lòng vì hắn. Cuối cùng lại nhận kết cục thế này. Mẹ, mẹ đừng sợ, có Noãn Noãn đây rồi. Mẹ, ngày mai chắc cha sẽ tới để cầu xin chuyện của hồi môn. Mong mẹ nhất định đừng mũi lòng. Hắn đừng mơ. Noãn Noãn, trước kia là lỗi của mẹ. Kể từ hôm nay, có mẹ ở đây, không ai ức hiếp con được nữa. Mẹ. Quả nhiên là đến rồi. Mẹ. Cha. Mẹ. Mẹ, con đói rồi. Tố Nhi, đi lấy chút bánh ngọt cho Noãn Noãn. Dạ. Lan Nhi, Lão gia không cần nói nhiều, ta đều hiểu. Phu Di Nương chỉ cần dựa theo danh sách trả lại cho ta là được. Còn những thứ trong phòng mẹ thì cứ để đó đi. Dẫu sao cũng là người một nhà, xem như là lòng hiếu kính ta dành cho mẹ. Chỉ là còn đồ ở chỗ khác, chẳng phải nên trả lại rồi sao? Làm gì có chuyện hồi môn của chính thất lại cho một di nương phô trương thanh thế. phải. Những đồ đạc ở nơi khác tất nhiên nên hoàn trả nguyên vẹn. Như vậy thì tốt. Vậy phiền lão gia nói với di nương một tiếng, phải làm nhanh đi. Nhưng mà chuyện này không vội được. Dù sao cũng cần kiểm kê lại. Hơn nữa là lần đầu Phượng Nhi quản gia, đương nhiên sẽ chậm hơn nhiều. Hay là để mẹ thay di nương quản gia đi. Chờ đến khi bà ấy đưa hồi môn qua đây, rồi để bà ấy quản gia tiếp, thế nào? Chuyện này... Noãn Noãn đừng nói lung tung. Lão gia đừng để tâm. Ta thấy Phu Di Nương cũng rất có năng lực, chắc chắn có thể trả lại toàn bộ hồi môn cho ta trước chiều nay. Hôm nay cô ta làm sao vậy? Sao không giống như trước kia nữa? Nàng yên tâm, trước giờ cơm tối nay ta sẽ bảo Phượng Nhi trả lại toàn bộ, không thiếu thứ gì. Như vậy thì tốt. Tiễn lão gia. Đây là đang đuổi ta sao? Mẹ. Noãn Noãn, đều tại mẹ vô dụng. Mẹ đã rất giỏi rồi, bây giờ đang ngày càng tốt hơn mà. Bởi vì lòng người khi trải qua nhiều chuyện rồi sẽ ngày càng cứng cỏi hơn. Cái này, cả cái này nữa đều mang sang phủ thừa tướng. Cảm ơn nha, tổ mẫu, di nương. Muội muội, sao trâm cài trên đầu muội cũng biến mất rồi. Lần này chắc là tốn kém không ít nhỉ. Bồ Đào, chúng ta đi. Dạ. Người đồ vô ơn.
Củi đã chất gần đủ rồi, chỉ còn thiếu mồi lửa cuối cùng. Bồ Đào, cô nói xem, con người sao lại tham lam đến thế? Tiểu thư là sao ạ? Hôm nay Cố Hạn Yến đã dự tiệc tại phủ kinh Triệu Doãn, không biết có chịu uất ức gì không? Vậy thì tỷ hãy tổ chức một bữa tiệc, mời đích nữ của Cố phủ tham dự. Nhưng thiệp mời phải trao cho Cố Hạn Yến. Chuyện này... Muội muội làm sao thế? Không thể để cô ta xem mình là trò hề. Tỷ tỷ đứng đây làm gì vậy? Đợi muội đó, đợi muội, đợi xem muội diễn trò hề. Ta vốn đã biết trên thiệp mời là tên của ta, chứ không phải muội. Ta chỉ không muốn nói muội biết thôi. Tức không hả? Tỷ, muội muội à, thân là tỷ tỷ, phải có trách nhiệm dạy dỗ muội muội. Ta đang dùng hành động thực tế để dạy muội. Nói dối rồi cũng sẽ có ngày bị vạch trần. Những gì lấy trộm cũng có ngày phải trả lại. Còn nữa, thứ nữ thì mãi là thứ nữ thôi. Đừng cứ vọng tưởng được ngang hàng với đích nữ. Cố Hạn Yến, ngươi chỉ là một thứ nữ thôi. Chỉ cần ta còn sống, ngươi vĩnh viễn không vượt nổi ta. Bây giờ ngươi không bằng ta, sau này gả đi cũng không bằng ta. Đời này người không thể bằng ta. Nhị tiểu thư không được làm vậy sẽ lấy mạng người đó. Cút đi. Cố Hạn Yến, ngươi đã thấy chưa? Ngươi chỉ là một thứ nữ. Dù ra tay với ta thì cũng là tội phạm thượng. Chuyện này nếu truyền ra ngoài, người ta sẽ khen ta trọng lượng, nói ta không chấp nhặt với thứ muội. Còn thanh danh của ngươi sẽ quỷ hoàn toàn. Ai bảo ngươi chỉ là thứ nữ chứ? Ta phải lấy mạng ngươi. Chuyện này là thế nào? Đại cửu, muội muội muốn hại con, cứu con với. Đoản Đoản, Tiểu thư, tiểu thư. mau tìm đại phu. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Sao Noãn Noãn lại bị thương thế này? Nhị tiểu thư, người thật độc ác. Hai người là tỷ muội mà, sao người phải đẩy đại tiểu thư vào đường cùng? Cô ấy chỉ đang thưởng hoa trong vườn thôi mà. Con không có cố ý. Con không biết. Chắc hẳn là hai tỷ muội đã tranh cãi gì đó nên mới... Tranh cãi sao? Đương nhiên tranh cãi. Yến Nhi còn quá nhỏ, nhất thời lỡ tay thôi. Chút nữa thiếp sẽ dẫn nó đi xin lỗi đại tiểu thư. Ôi trời, hai đứa nhỏ chỉ đánh nhau thôi. Noãn Noãn không sao rồi đó thôi. Lão gia nghĩ thế nào? Vậy cho Yến Nhi tới từ đường quỳ nửa ngày đi. Nó dùng đá đập vào đầu Noãn Noãn. Đầu quan trọng đến mức nào, không cần ta phải nhắc các người nhỉ? Nếu không nhờ con bé mạng lớn thì bây giờ đã đi rồi. Lão gia, Cố Hạn Yến là con của ngài, Noãn Noãn không phải con ngài hay sao? Con bé không khóc không quấy, các người thật sự nghĩ nó không biết đau à? Lão gia, phu nhân, tất cả là lỗi của Yến Nhi. Nó nhất thời hồ đồ, chứ nó không cố ý đâu. Cha, con không cố ý đâu. Con cũng không biết là tại sao, là tỷ tỷ chọc giận con nên... Hay cho câu chọc giận. Đến nước này mà ngươi còn đổ lỗi lên Noãn Noãn sao? Là lỗi của thiếp, là thiếp không dạy dỗ tốt. Cứ dùng cái mạng này của thiếp tạ tội với đại tiểu thư đi. Mẹ, Nàng đang làm gì vậy? lão gia, là lỗi của thiếp, đều là lỗi của thiếp. Thiếp sẽ dùng cái mạng này để phu nhân bớt giận. Ồn ào cái gì? Đã đến mức này, nàng muốn thế nào? Chẳng lẽ nàng định để Noãn Noãn cũng đập lên đầu Yến Nhi một cái lỗ mới vừa lòng sao? Nàng độc ác vậy à? Không thể bao dung Yến Nhi sao? Ta nhẫn tâm. Lão gia, ngài tự hỏi lương tâm mình đi.
Thứ Noãn Noãn có thì Yến Nhi có thiếu không? Chuyện ăn mặc tiêu xài, ta có cắt xén của họ không? Vậy nàng muốn thế nào? Đánh 30 gậy để nó nhớ. Đích thứ khác biệt, bề dưới phạm thượng, tội nặng thêm một bậc. Lão gia, Yến Nhi còn nhỏ thế này, 30 gậy sẽ lấy mạng nó mất. Cơ thể nó vốn đã yếu ớt, không chịu nổi thì di nương của nó chịu đi. Cô câm miệng cho ta. Ta vốn đã biết cô là một người độc ác. Yến Nhi đã nói không cố ý rồi. Dưới Noãn Nhi cũng không sao rồi. Không sao thì không cần phạt sao? Không nguy hiểm tính mạng là có thể tùy tiện đánh người sao? Đều là người một nhà cả mà. Nếu Noãn Noãn đã không sao rồi, vậy cứ để chuyện này qua đi. Vũ Nhi cũng nói rồi, để Yến Nhi đến từ đường nửa ngày. Đứa trẻ biết lỗi là được rồi. Tổ mẫu, mẹ, cha, Yến Nhi biết lỗi rồi. Đợi khi tỷ khỏe lại, tỷ ấy muốn phạt con thế nào cũng được. Cô xem kìa, Yến Nhi là đứa trẻ ngoan, xưa nay luôn hiểu chuyện. Lần này chắc chắn là đã chịu đả kích gì đó rồi. Theo ta thấy, cả hai đứa đều có lỗi. Chắc chắn là Noãn Noãn đã nói gì đó khiến con bé tức giận. Các người. Đại ca, ca phải đòi công bằng cho Noãn Noãn. Cứ giao hết cho ta. Nếu như đã là người một nhà, vậy ta cũng không vòng vo nữa. Cố tướng quân nói đi, chuyện này định xử trí thế nào? Tiểu tử Tô gia, ngươi là người có học, chuyện cũng xảy ra rồi. Chẳng lẽ còn muốn Noãn Noãn đánh trả sao? Đương nhiên là không thể. Lẽ phải là vậy mà. Tỷ muội trong nhà khó tránh khỏi xích mích. Nhưng ngươi yên tâm, chờ khi Noãn Noãn khỏe lại, ta sẽ bảo Yến Nhi sang tạ lỗi với nó. Người đó cũng nên khuyên bảo muội muội gia hòa vạn sự hưng, đừng làm kẻ thích gây chuyện. Muội muội ta thế nào tạm thời không nhắc. Cố tướng quân cũng nghĩ vậy sao? Chuyện lớn quá nhỏ, chuyện nhỏ quá không? Chuyện trừng phạt tất nhiên là phải có. Vậy thì phạt Yến Nhi tới từ đường quỳ một ngày, chép kinh Phật để cầu chúc cho Noãn Noãn. Cửu huynh thấy thế nào? Theo luật pháp triều đình, phận thứ xuất hại đích xuất, bề dưới phạm thượng phải chịu từ 20 gậy cho đến 50 gậy. Dù Cố Hạng Yến tuổi còn nhỏ, nhưng khi lên tới kinh Triệu Doãn thì không thể thoát khỏi 20 gậy này được. Sao có thể chứ? Một thiếp thất đứng ở đây vốn đã không thỏa đáng, giờ còn muốn xen vào lời của chủ nhà. Cố tướng quân à, hôm nay gặp phải ta còn may. Nếu là những người khác sẽ chỉ thấy ngươi thật hồ đồ. Nếu chuyện này tới tai hoàng thượng, ngươi nghĩ chức quan của mình liệu còn giữ nổi không? 20 gậy đến một nữ nhân trưởng thành còn khó lòng chịu nổi, huống hồ là một đứa trẻ. Phải, Cửu huynh nói rất đúng. Dẫu sao thì Yến Nhi cũng chỉ là một đứa trẻ thôi, nhưng Noãn Nhi nhà ta cũng là một đứa trẻ thôi. Vậy mà vì Cố vị tiểu thư phải chịu tổn thương không đáng có, phải chịu đựng nỗi đau lẽ ra không nên có. Cố tướng quân, người nói luôn yêu thương Noãn Noãn, lần này con bé bị thương nặng như thế, trong lòng ngươi chắc hẳn cũng không dễ chịu gì nhỉ? Đúng vậy, lòng ta cũng đau xót vô cùng. Ta thật sự là... Nhưng Cửu huynh, dẫu sao đây cũng là chuyện nhà, chúng ta giải quyết ở nhà là được, không nhất thiết phải đưa lên quan. Huynh thấy sao? Không đưa lên quan cũng được. Nghe nói vừa nãy Cố nhị tiểu thư là bị ma ám sao? Ôi đúng rồi đó. Bọn ta cũng không hiểu tại sao nữa. Đứa nhỏ này vốn luôn ngoan ngoãn, sao nó có thể làm ra chuyện này? Con cũng không biết làm sao nữa. Có vẻ như con đã mất đi lý trí, không nhận ra bất kỳ ai. Con không hề muốn đánh tỷ tỷ đâu. Cái nhà này chắc chắn là không sạch sẽ rồi. Nếu đã như vậy, vậy thì đưa Cố nhị tiểu thư tới trang viên đi. Một người bị ma ám phải tịnh dưỡng chữa bệnh. Tô gia bọn ta sẽ cử thái y tới thăm khám cho nó. Bao giờ nó bình phục thì hãy đón về. Ta cũng biết là Cố phủ vốn không có trang viên, Tô gia có một trang viên,
Tuy hơi hẻo lánh, nhưng phong cảnh rất đẹp, hợp để dưỡng bệnh đó. Người đâu? Đưa Cố nhị tiểu thư đi. Trang viên gì hả? Con không muốn đi. Mẹ ơi, cứu con với. Con không đi đâu. Lão gia, Yến Nhi còn nhỏ như thế, con bé đi một mình thì phải sống sao đây, lão gia? Được rồi, đây là chuyện riêng của Cố gia. Người ngoài như ngươi đừng có xen vào. Để cháu gái ta đến trang viên ư? Hừ, ta không cho phép. Tổ mẫu. Vũ Nhi, con cũng lên tiếng đi chứ. Cửu huynh, huynh xem hình phạt như thế này đối với một đứa trẻ 8 tuổi liệu có tàn nhẫn không hả? Mẫn Lan, thu dọn đồ đạc cho Noãn Nhi về phủ thừa tướng. Cửu huynh, có gì từ từ nói, không cần nằm ầm lên chỗ hoàng thượng. Dù sao bệ hạ cũng nhiều việc mà. Được, vậy cứ theo lời cửu huynh đi. Đưa Yến Nhi tới trang viên vậy. Hả? Nhưng dù sao thì cũng phải có thời hạn đúng chứ. Nửa năm. Cái này 3 tháng. Huynh xem 3 tháng có được không? tùy hắn vậy. Chúng ta đi thăm Noãn Noãn thôi. Cha, con không muốn đi. Đưa đi. Mẹ, mẹ, Yến Nhi, Yến Nhi, con không đi đâu. Yến Nhi, mẹ, mẹ. Mọi chuyện là như vậy. Nhị tiểu thư đã bị đày đến trang viên ở ngoại ô rồi. Được vậy thì tốt, nhưng tiểu thư, người hà tất phải làm vậy? Muốn đối phó với nhị tiểu thư có thiếu gì cách, vậy mà lại khiến mình chịu nỗi đau thế này. Không, đây mới là bắt đầu thôi. Cô đi bốc cho ta ít thuốc. Nhớ kỹ, phải rêu rao tin này ra ngoài. Nếu như Cố Hạn Yến chỉ lặng lẽ rời khỏi đây thì nhát đá này uổng công rồi. Nó muốn đi thì phải đi một cách trùm beng, đi cho cả thành này đều biết. Tô Mẫn Đan, để Yến Nhi ở trang viên còn chưa đủ. Mấy lời đồn bên ngoài có phải là nàng tung ra không? Con bé vẫn là một đứa trẻ, sao nàng có thể độc ác vậy chứ? Lão gia, ngài chỉ quan tâm Cố Hạn Yến, lo lắng tương lai của nó. Vậy sao không lo cho Noãn Noãn? Nếu con bé bị quỷ dung thì sau này biết làm sao đây? Yến Nhi chẳng có gì cả. Con bé chỉ có mỗi người cha là ta thôi. Ta lo cho nó thêm một chút thì sao chứ? Tô Mẫn Lan, trước giờ nàng luôn rộng lượng, từ khi nào nàng lại trở nên hẹp hòi như vậy hả? Vậy thì lão gia cứ tự đi lo liệu cho Cố Hạn Yến đi. Hôm nay đến chỗ ta là có ý gì? Nàng tổ chức một bữa tiệc đi, nói với mấy vị phu nhân rằng Yến Nhi không hề làm những chuyện đó. Bằng mọi giá phải giữ danh dự cho nó. Lão gia chắc là còn muốn nói để phủ thừa tướng đứng ra nói rõ mọi chuyện, bảo vệ Cố Hạn Yến phải không? Nếu có thể làm được vậy thì tốt quá rồi. Dù sao Noãn Noãn cũng có làm sao đâu. Chúng ta mỗi bên lùi một bước được không? Yến Nhi cũng đã bị phạt rồi, không phải sao? Bữa tiệc đó ta sẽ tổ chức. Tốt quá, tốt quá. Vậy giờ ta sẽ thông báo cho Phượng Nhi. Còn bữa tiệc, nàng định bao giờ thì tổ chức? Đợi vết thương của con lành đã. Lúc tổ chức tiệc, Noãn Noãn cũng phải góp mặt. Nếu để người khác thấy vết thương trên trán của con bé thì dù ta có nói gì, e là họ cũng chẳng tin đâu. Nàng nói phải. Chỉ cần chuẩn bị những gì, nàng cứ bàn với Phượng Nhi. Chuẩn bị cho tốt. Chuẩn bị tốt vào. Hiện giờ mẹ đối với cha ngày càng lạnh nhạt hơn rồi. Trải qua bấy nhiêu chuyện, nếu chưa nhìn thấu được thì thật chẳng xứng làm mẹ. Noãn Noãn, sắp tới con định làm gì đây? Bữa tiệc này nhất định phải tổ chức. Hơn nữa, còn phải làm thật trầm rộ nữa. Còn nói thế nào trong bữa tiệc thì đó là việc của mẹ rồi, phải không ạ? Cố tiểu thư, Dương gia bảo ta chuyển lời chuyện lần trước cô nhờ điều tra. Đã có kết quả rồi. Ta biết rồi.
Hình như cô không thấy bất ngờ. Chuyện này có gì bất ngờ chứ? Trong số này, mỗi một chuyện đều là tội tử hình. Nếu như ngài tận mắt chứng kiến những người thân yêu nhất ra đi dưới tay của cha mình, thì dù tội lỗi có lớn đến nhường nào cũng sẽ thấy bình thản. Gì cơ? Không có gì. 2 ngày nữa nhà ta có tổ chức yến tiệc, nể mặt chứ. Được. Ta sẽ đi cùng Hoàng huynh tới đó. Cảm ơn ngài, Mộc Dung Vân. Dương gia. Dương gia. Ngày sao vậy? Không có gì. Ta chỉ cảm thấy cô ấy không giống một đứa trẻ. Đúng vậy. Làm gì có đứa trẻ nào dám suốt ngày ép Dương gia cầu thân chứ. Mẹ, đại cửu mẫu, nhị cửu mẫu ơi, Noãn Noãn tới rồi. Đây là đại tiểu thư Cố Phủ phải không? Nhìn đáng yêu quá đi. Đúng vậy, trước đây chưa từng gặp. Đúng là vô cùng dễ thương. Ôi trời, nhìn mà ngứa tay này rồi. Thật là muốn ôm đứa trẻ này. Các vị, bữa tiệc hôm nay mời các vị tới đây là để làm rõ những tin đồn trong kinh thành về 2 đứa con gái của ta. 2 đứa con gái của ta trước đó đã xảy ra chút tranh cãi, đã làm các vị chê cười rồi. Phu nhân, nàng nói gì đi. Ta nghe phu quân kể lại, thứ nữ đó rõ ràng muốn sát hại Noãn Noãn. Sao qua lời của Cố Vũ lại là tranh cãi chứ? Đúng vậy, hắn thiên vị thì đã đành, còn Mẫn Lan chẳng lẽ cũng về phía họ nói đỡ cho hay sao? Không biết khi nào thì Mẫn Lan mới có thể tỉnh ngộ để nhìn thấu tên Cố Vũ này. Thật là tức quá. Đại cửu mẫu, nhị cửu mẫu, mẹ con đã tỉnh rồi. Phu nhân, Noãn Noãn và Yến Nhi trước đây xảy ra chút tranh cãi, nhưng quan hệ của 2 đứa vẫn luôn rất tốt đẹp. Ta nói có đúng không? Phu nhân. Không đúng. Nàng nói gì chứ? Ta nói không đúng. Nàng điên rồi sao? Quên mình đã hứa với ta gì rồi hả? Các vị, mấy ngày trước thứ nữ Cố Hạn Yến tâm địa hẹp hòi, không dung thứ đích nữ, nhiều lần ném đá muốn hại con gái ta Noãn Noãn xuống địa ngục. Nếu không nhờ đại ca ta kịp thời xuất hiện thì con gái ta e rằng đã không còn nữa. Mà phu quân ta Cố Vũ lần này lại ép ta tổ chức yến tiệc, hơn nữa còn muốn ta phải đứng ra rửa tội cho kẻ hại con gái mình. Trên đời này làm gì có đạo lý vậy chứ? Tô Mẫn Lan, ta thấy cô thật sự điên rồi. Cố Vũ, ngươi vừa muốn mượn thế lực phủ thừa tướng, vừa không nỡ xa thanh mai trúc mã, Phu Phượng Nhi, sủng ái thê thiếp và thứ nữ, để cho bọn họ nhiều lần sỉ nhục ta và con gái, chiếm đoạt của hồi môn của ta. Cái gì? Dung túng cho thiếp thất và thứ nữ, ngược đãi thê tử và đích nữ của mình, sủng thiếp diệt thê vậy. Cố tướng quân này chẳng lẽ điên rồi sao? Nghe nói trước đó bệ hạ đã từng cảnh cáo hắn, thật không ngờ hắn vẫn chứng nào tật nấy. Còn phải nói sao? Đến của hồi môn mà cũng chiếm đoạt. Chắc mỗi Cố Vũ làm được chuyện đó, thật không biết xấu hổ. Đây là thư hòa ly, mong các vị hôm nay làm chứng cho ta. Ta là Cố Vũ, từ nay hòa ly.
Cô còn muốn hòa ly với ta sao? Cô điên rồi. Không hòa ly? Chẳng lẽ đợi ngươi hạ độc sao? Cố đại tướng quân. Cô... Ngươi là ai? Sao lại ở trong phủ của ta? Lão gia, chuyện này là sao? Quan đường, các ngươi xem cố phủ này là đâu hả? Phụ thân, đây là đang nhắc nhở ông. Ta và mẹ không để mặc người khác xử lý đâu. Ông muốn đánh là đánh, muốn mắng là mắng. Ông lấy quyền gì chứ? Năm đó nếu không nhờ phủ thừa tướng, ông có thể leo lên vị trí hiện tại không? Nếu không có hai cửu cửu của ta giúp đỡ ông trên triều đình, liệu có được thành tựu này? Thế nhưng ông chẳng những không biết ơn, ngược lại còn lấn tới muốn lấy mạng ta và mẹ. Phụ thân đại nhân, đây chính là lòng biết ơn mà ông thường dạy ta sao? Đồ nghịch tử. Người đâu? Người đâu? Bệ hạ, Hiền Dương điện hạ giá lâm. Phụ thân yêu quý, người mà ông đang tìm đến rồi. Tham kiến bệ hạ. Tham kiến Hiền Dương điện hạ. Các khanh bình thân. Tạ bệ hạ. Trẫm nghe nói hôm nay cố phủ có yến tiệc, xem ra đúng là náo nhiệt thật. Dân nữ muốn mượn cơ hội này trước mặt quý nhân và các đại thần, thay cha thần là Cố Vũ tố cáo tội khi quân phạm thượng, hãm hại trung lương, đại nghịch bất đạo, tội lỗi tày trời, người thần căm phẫn. Nếu không trình lên trước bệ hạ, e là sẽ khó tránh ý trời trừng phạt. Kính mong bệ hạ cho dân nữ trình tấu. Đồ nghiệp chướng nhà ngươi, ngươi muốn làm gì hả? Chuẩn. 10 năm trước, ngoại tổ phụ thần dấn thân nơi sa trường, bị giặc ngoại bang bao vây. Chính người bạn đồng hương của cha thần, Phan Ích Đạt, đã lấy mạng mình ra cứu ông. Vậy mà cha thần lại mạo danh thay thế, cướp đoạt quân công, dối gạt quân thượng, là tội thứ nhất. Gì cơ? Câm miệng. Để ngăn chuyện bại lộ, cha thần Cố Vũ dẫn quân tiến về quê cũ Tiên Dương, tàn sát thân quyến của Phan Ích Đạt. Phan phủ từ trên xuống dưới 167 mạng người, không một ai sống sót, là tội thứ hai. Cố Vũ mượn danh nghĩa của ngoại tổ phụ, bề phái dụ lợi, lũng đoạn triều đình, tham ô hối lộ ngoài dân gian. Đi đến nơi nào, bách tính cũng đều than vãn, dân chúng lầm than, là tội thứ ba. Nghịch tử. Sau khi án oan xảy ra, Cố Vũ đã chặn mọi đường kêu oan. Bất cứ ai biết nội tình mà đi tố cáo đều bị trừ khử, khiến sự thật không thể đến tai vua, là tội thứ tư. Chuyện này có thật không? 4 tội lớn này, mọi việc đều có bằng chứng, không hề có nửa lời giả dối. Kính xin bệ hạ bình xét oan tình, thuận theo đạo trời, ban lệnh xử tử kiến võ tướng quân Cố Vũ. Hay lắm Cố Vũ. Những năm qua đã lừa phủ thừa tướng ta quá thảm. Thật thảm mà. Cha. Lão thần Tô Trung Lương xin bệ hạ minh xét quan tình, thuận theo đạo trời, ban lệnh xử tử kiến võ tướng quân Cố Vũ. Xin bệ hạ hãy minh xét quan tình, thuận theo đạo trời, ban lệnh xử tử kiến võ tướng quân Cố Vũ. Thần tán đồng. Thần bị oan. Bệ hạ, thần bị oan mà. Những tội trạng Cố Noãn Noãn nói, đích thân bổn vương xác minh sự thật. Tất cả bằng chứng và tội trạng đã chuyển giao cho hình bộ. Người đâu? Bắt toàn bộ người của Cố phủ giải vào thiên lao. Cố Vũ đợi ngày xử trảm, lôi hắn xuống. Dạ. Oan uổng quá bệ hạ. Bệ hạ, thần oan quá bệ hạ. Oan uổng quá. Bệ hạ. Đa tạ Nhàn Dương điện hạ. Nếu không có điện hạ, bọn ta vẫn còn bị tên đó lừa gạt che mắt. Chuyện nên làm. Nghe ý tứ trước đây của điện hạ, chẳng lẽ ngài có quen biết cháu gái ta sao? Không chỉ quen biết,
Cô ấy còn bảo ta đến phủ thừa tướng cầu thân đó. Hả? Hả? Noãn Noãn. Noãn Noãn.